같이 Chúng ta 기도하겠습니다. cùng cầu nguyện để bắt đầu ạ. 거룩하시고 자비로우신 우리 아버지 하나님, 참으로 감사를 드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng thánh khiết và giàu lòng thương xót. 저희를 너무나 사랑하셔서 그 귀하신 독생자를 이 세상에 보내주심에 감사드립니다. Chúa, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã yêu thương chúng con rất nhiều, đến nỗi Ngài đã phó con một của Ngài đến trên thế gian này. 해산의 고통보다 더 큰 십자가의 고통으로 예수님께서 보혈을 흘리심으로 저희를 구원해 주심에 참으로 Chúng 감사드립니다. con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì cái sự đau đớn mà Đức Chúa Giêsu đã phải chịu ở trên thập tự giá rồi đổ huyết, còn đau đớn hơn cả cái sự sinh đẻ đó. Đức Chúa Giêsu đã chịu như thế vậy để ban cho chúng con sự cứu rỗi. 그 이후에도 또 앞선 믿음의 형제자매님들을 통해서 저희를 붙들어 주시고 이렇게 주님 뜻 가운데 살아갈 수 있도록 늘 도와주심에 감사드립니다. Và chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa bởi vì sau đó Chúa cũng luôn nâng đỡ, giúp đỡ và khích lệ chúng con thông qua những cái sự vất vả và hy sinh của những bậc tiền bối trong đức tin đi trước chúng con. 오늘 이 시간 함께 하시는 하나님께서 저희 각 사람에게 필요한 말씀으로 저희 심령에 환히 비춰 주시옵소서. Chúa Ngài là đấng ở cùng với chúng con. Nguyện xin Chúa vào thì giờ này đây, Chúa cũng soi dọi trong tâm linh của chúng con và gieo những lời thiêng liêng của Chúa vào trong tâm linh của chúng con. 그래서 저희가 주님의 뜻을 따라서 주님의 기쁨과 영광만을 위해 힘껏 살아갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Nguyện xin Chúa Ngài cũng dẫn dắt chúng con để nhờ đó mà chúng con có thể sống hết sức mình, sống theo ý muốn của Chúa và hoàn tất ý muốn của Ngài. 저희가 일상의 삶 가운데 하나님의 은혜와 사랑을 더욱 깨달아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa, nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ chúng con để trong cái đời sống thường nhật chúng con ngày càng có thể nhận biết và hiểu biết hơn nữa về tình yêu thương và ân điển của Ngài. 그래서 저희가 이 땅에 사는 동안 원 없이 그 은혜에 반응하며 보답하다가 주님 배울 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài giúp đỡ để trong cái thời gian còn lại sống ở trên đất này chúng con có thể sống một đời sống báo đáp ân điển của Ngài. 영육 간에 또 강건하지 못한 분들이 있습니다. Chúa ơi, cũng có những anh chị em đang không được khỏe mạnh về mặt thuộc linh, về 주님께서 thể xác và thuộc linh. 그 마음과 또 그 몸을 붙들어 주시고 또 힘을 더해 주시길 기도드립니다. Chúng con cầu nguyện xin Chúa Ngài cũng nâng đỡ tấm lòng và thể xác của các anh chị em đấy và ban thêm sức cho. 오늘의 모든 일정도 주님께만 의지합니다. Và mọi lịch trình sẽ diễn ra trong ngày hôm nay chúng con chỉ nương cậy nơi Chúa. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 Chúng 기도드렸습니다. con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 신약 성경 Chúng ta mở sách Kinh Thánh Tân Ước ạ. 요한복음 16장입니다. Sách Giăng đoạn 16 ạ. (21절) Giăng đoạn 입니다. 16, 요한복음 16장 21절입니다. đoạn 16 câu 21. 찾으셨으면 같이 읽겠습니다. Nếu như đã tìm thấy thì chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 여자가 해산하게 되면 그때가 이르렀으므로 근심하나 아이를 낳으면 세상에 사람 난 기쁨을 인하여 그 고통을 다시 기억지 아니하느니라. 예. 오늘은 여기 이 해산의 고통과 기쁨이라는 제목으로 말씀을 드리겠습니다. Ngày hôm nay thì thầy sẽ chia sẻ bài giảng với cái đề mục là niềm vui mừng vì một người đã được sinh ra, niềm vui mừng của sự đau đớn khi sinh đẻ. 이 예수님께서 이 말씀을 하실 때는 이제 십자가 형벌을 정말 얼마 남겨두지 않을 때입니다. Thời điểm mà Đức Chúa Giêsu phán lời này là cái thời điểm mà không còn bao lâu nữa là Đức Chúa Giêsu sẽ bị đóng đinh ở trên thập tự giá. 예수님께서는 해산의 고통과 비교할 수 없는 십자가의 고통을 이제 앞두고 계십니다. Và Đức Chúa Giêsu đang đứng trước cái sự đau đớn thống khổ của thập tự giá mà cái sự sinh nở của người phụ nữ không thể nào mà sánh bằng ạ. 그래서 여자가 해산을 하게 되면 Khi mà người nữ sinh nở 보통 큰 고통 가운데 새로운 생명의 탄생을 하잖아요. thường là sinh mạng mới sẽ được sinh ra trong sự đau đớn, đúng không ạ? 마찬가지로 Tương tự như vậy, 예수님께서 큰 고통을 치르심으로 이제 허물과제로 죽었던 영혼들이 구원받게 될 것을 말씀하시는 거예요. tương tự như vậy Đức Chúa Giêsu đang nói lời này ý ám chỉ rằng là nhờ cái sự
chết, sự đau đớn mà Đức Chúa Giêsu đã phải chịu ở trên thập tự giá như vậy, mà những linh hồn đã chết bởi những cái sự vi phạm và tội lỗi của mình sẽ được sống lại ạ. 여기 세상에 사람 난 기쁨이 있습니다. 사람 난 기쁨. Ở đây còn nói là vui mừng vì một người đã được sinh ra trong thế gian ấy. 하나님 보시기에, Dưới mắt của Đức Chúa Trời ạ, 우리 예수님 보시기에요. dưới mắt của Đức Chúa Giêsu ấy ạ, 허물과 죄로 죽은 영혼이 구원받는 것보다 더 큰 기쁨이 어디 있겠습니까? thì làm gì có cái niềm vui nào lớn hơn cái niềm vui một linh hồn đã chết bởi những vi phạm và tội lỗi lại nhận được sự cứu rỗi ạ. 그러죠? Đúng không ạ? 예, 그 말씀을 지금 하시는 겁니다. Bây giờ Chúa đang nói cái lời như thế vậy đấy ạ. 그래서 오늘 좀 이 내용을 중심으로 말씀을 드려볼게요. Ngày hôm nay thầy sẽ lấy nội dung này làm trọng tâm để chia sẻ lời của Chúa. 잘 아시는 것처럼요, 여자들에게 있는 해산의 고통은 바로 범죄의 결과였습니다. Giống như mọi người cũng đã biết rõ thì cái sự đau đớn của người nữ khi sinh nở, lý do nguyên nhân là do cái sự phạm tội, đúng không ạ? 첫 번째 여자, 첫 번째 엄마였던 하와가 하나님 말씀에 불순종해서 선악과를 먹었습니다. Người phụ nữ đầu tiên, tức là người mẹ đầu tiên là Eva, đã phạm tội trước mặt Đức Trời là đã ăn trái cấm, trái cây biết điều thiện và điều ác mà Đức Trời đã nghiêm cấm ạ. 그 죄로 인한 결과로 해산의 고통이 크게 더해졌습니다. Và bởi cái hậu quả của việc phạm tội đó mà Chúa đã ban thêm sự đau đớn cho người nữ khi sinh nở ạ. 창세기 3장을 찾습니다. Chúng ta mở sách Sáng Thế Ký đoạn 3. (16절) Đoạn 3 câu 16 ạ. 창세기 3장 16절입니다. Sáng Thế Ký đoạn 3 câu 16 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 또 여자에게 이르시되 내가 내게 잉태하는 고통을 크게 더하리니 내가 수고하고 자식을 낳을 것이며 너는 남편을 사모하고 남편은 너를 다스릴 것이니라 하시고. 그 전에도 아이를 낳는 고통이 있었지만요. Trước đó khi sinh con cũng có cái nỗi đau, nhưng mà 근데 이 범죄 이후에는 아이를 낳는 고통이 크게 더해졌습니다. sau khi phạm tội thì Chúa đã giáng thêm cái sự đau đớn khi người nữ sinh đẻ. 옛날 우리 한국 같은 경우는 이제 여인들이 아이를 낳기 전에요. Ngày xưa ở bên Hàn Quốc khi mà những người phụ nữ người ta chuẩn bị sinh con ấy ạ, 그 자기 신발을 한번 보고 그 아이를 낳으러 방에 들어갔다고 합니다. thì mới nhìn xuống cái dép của mình ạ. 네. Sau đó thì mới đi vào phòng của em bé ạ. 내가 아이를 잘 낳고 이 신발을 다시 신을 수 있을까? Đi vào phòng để sinh em bé. Thế bởi vì là đem theo cái suy nghĩ rằng mình liệu rằng là mình có sinh thuận lợi rồi đi ra mà được đi lại cái đôi dép này hay không ấy. 예전에는 의학이 지금처럼 발달하지 못했으니까요. Bởi vì ngày xưa thì y học không có phát triển như bây giờ ạ. 아이를 낳다가 죽는 분들이 많이 있었대요. Nghe nói rằng có nhiều người trong lúc mà sinh con thì đã qua đời ạ. 생명이 그렇게 태어났습니다. Và sinh mạng mới đã được sinh ra như thế vậy đấy ạ. 해산의 고통은 범죄의 결과입니다. Cái sự đau đớn khi sinh đẻ đó là hậu quả của việc phạm tội ạ. 우리가 여기서 알 수 있는 한 가지는요. Và ở đây chúng ta có thể biết được một điều ạ. 죄는 반드시 고통을 가져온다는 것입니다. Tội lỗi nhất định sẽ đem lại sự đau khổ ạ. 하와가 선악과 먹을 때까지는 마음이 좋았을 수도 있습니다. Có thể là cho đến lúc trước khi ăn trái cây biết điều thiện và điều ác thì tấm lòng của Eva cảm thấy tốt đẹp ạ. 그 이후로 그녀에게 얼마나 많은 슬픔과 고통이 찾아왔습니까? Nhưng mà sau đó thì có biết bao nhiêu những cái nỗi đau buồn, đau đớn xảy đến trong lòng của người phụ nữ này. 해산의 고통이 더해졌죠. Bởi vì Chúa đã giáng thêm cái sự đau đớn khi sinh đẻ rồi. 이제 남편에게는 순종하고 복종해야 되는 위치가 되었죠. Và bây giờ thì đã rơi vào cái vị trí là phải thuận phục và vâng phục chồng của mình ạ. 땅이 저주를 받아서 가시가 엉겅퀴를 내게 되었습니다. Rồi đất đai lúc bấy giờ bị nguyền rủa nên là đã sinh ra nhiều gai góc ạ. 전에는 그냥 과일을 따서 먹었으면 되는데요. Trước kia thì chỉ cần hái trái cây ăn là được ạ. 이제는 땀을 흘려야 소산물을 먹을 수 있게 되었습니다. Nhưng mà bây giờ phải đổ mồ hôi trán và làm ra trồng cấy thì mới có thể có miếng ăn ạ. 뿐만 아니라 아담과 하와는 에덴 동산에서 쫓겨났어요. Và không những thế, Adam và Eva còn bị đuổi ra khỏi vườn Eden bởi vì phạm tội ạ. 그리고 시간이 흘러서 Rồi thời gian qua đi ạ. 하와의 아들 중에 한 명이었던 아벨이 죽습니다. Một trong các con trai của Adam là Abel đã bị giết chết ạ. 그것도 형 가인에 의해서요. Mà lại bị chính anh trai của mình là Cain giết chết ạ. 하와가 그 아벨의 시신을 봤을 때 얼마나 슬프고 고통스러웠겠습니까? Khi mà Eva nhìn thấy cái thi thể của Abel con trai mình như thế vậy thì cảm thấy đau buồn và đau đớn biết bao. 내가 선악과를 먹지 않았더라면
giá như lúc đấy mình không ăn trái cây biết điều thiện và điều ác. 죄는요, Tội lỗi ạ, 반드시 고통과 슬픔과 후회를 가져오는 거예요. nhất định nó sẽ đem lại những cái sự đau đớn, hối hận và thống khổ cho chúng ta đấy ạ. 우리 그리스도인들도 그렇습니다. Cơ đốc nhân chúng ta cũng như vậy ạ. 죄의 즐거움이 있죠. Tội lỗi cũng có cái niềm vui của nó. 근데 죄의 즐거움 뒤에는 고통이 있습니다. Nhưng mà sau cái niềm vui của việc phạm tội thì có cái sự đau đớn thống khổ ạ. 우리가 죄 가운데 머물러 있고 거기서 떠나지 않으면 하나님께서 징계를 하십니다. Nếu như chúng ta không có lìa bỏ tội lỗi đó mà chúng ta cứ sống bước đi ở trong những cái tội lỗi đấy ấy, thì Đức Chúa Trời Ngài sẽ sửa phạt chúng ta. 그 징계로 인해서 마음의 고통이 찾아오고요. Và bởi cái sự sửa phạt đó của Chúa mà cái nỗi buồn, đau đớn nó tìm đến trong lòng chúng ta. 더 나아가서 육체의 고통이 찾아올 때도 있습니다. Và tiến xa hơn nữa, có khi còn cái sự đau đớn của xác thịt cũng xảy đến ạ. 하나님의 사람 다윗을 기억하실 거예요. Chắc là chúng ta cũng nhớ đến người của Đức Trời là ông David ạ. 다윗은 자기의 충신의 아내와 간음을 했습니다. David đã phạm tội gian dâm với vợ của trung thần của mình ạ. 간음을 하는 그 순간까지는 즐거웠겠죠. Trong cái khoảnh khắc phạm tội gian dâm như thế vậy thì sẽ cảm thấy vui, hạnh phúc ạ. 그 행위가 끝난 그 순간부터 다윗은 정말 후회했을 거고 자책을 했을 겁니다. Nhưng mà sau cái khoảnh khắc đó thì có lẽ là David đã cảm thấy rất là hối hận, đau buồn và đau đớn ạ. 자신의 충신의 아내가 임신했다는 사실을 들었을 때 그 죄를 덮기 위해서 전전긍긍했잖아요. Rồi chẳng phải là khi mà nghe cái tin là vợ trung thần của mình đã mang thai như thế vậy rồi thì David đã tính che đậy lại cái tội lỗi đó của mình. 그 기간 동안에 마음이 얼마나 힘들었겠습니까? Rồi trong cái khoảng thời gian đó thì tấm lòng của David cảm thấy khổ sở biết bao. 결국 죄를 덮을 수 없었기에 다윗은 그 충신을 죽게 하고요. Cuối cùng không thể khỏa lấp được cái tội lỗi đó của mình nên là David đã giết chết trung thần của mình ạ. 그 죄로 인해서 다윗의 가정이 집안에는 칼부림이 멈추지 않게 됩니다. Và bởi vì tội lỗi đó của David mà gươm giáo không bao giờ ngừng truy đuổi nhà của David ạ. 아들들이 3명 정도 죽습니다. Trong các con trai của David đã có 3 người bị chết ạ. 다윗이 얼마나 슬프고 아팠겠습니까? David cảm thấy đau đớn và buồn bã biết bao. 죄라는 게 그렇습니다. Tội lỗi là như vậy ạ. 그러니까 왜 하나님께서 우리 그리스도인들에게 징계를 주실까? Tại sao Đức Chúa Trời lại xử phạt các cơ đốc nhân ạ? 더 큰 범죄로부터 막아주시는 것이죠. Để có thể cản trở chúng ta ra khỏi những cái phạm những cái tội lỗi lớn hơn ạ. 그래서 더 큰 후회와 슬픔으로부터 막아주시는 겁니다. Để cản trở chúng ta để chúng ta không gặp phải những cái nỗi hối hận và đau đớn lớn ạ. 우리를 너무 사랑하시니까요. Bởi vì Chúa rất yêu thương chúng ta. 여기 시편 19편 Nằm ở sách Thi Thiên đoạn 19 ạ. 여기 시편 19편은 다윗의 시편인데요. Thi Thiên đoạn 19 là Thi Thiên của David ạ. 12절 13절입니다. Câu 12, câu 13. 같이 읽겠습니다. Câu 12, câu 3 chúng ta cùng đọc nhé. 자기 허물을 능히 깨달을 자 누구리요? 나를 숨은 허물에서 벗어나게 하소서. 또 주의 종으로 고범죄를 짓지 말게 하사 그 죄가 나를 주장치 못하게 하소서. 그리하시면 내가 정직하여 큰 죄가에서 벗어나겠나이다. 여기 보시면요. Chúng ta nhìn vào đây ạ. 12절에 숨은 허물이 있습니다. 숨은 허물. Trong câu 12 thì có những cái lầm lỗi mà không biết ạ. 다윗에게 있어서 숨은 허물은 그 왕궁에 혼자 남았을 때 그 게으름이었습니다. Cái lầm lỗi mà con không biết ở đây là chỉ về những cái tội lỗi, cái sự lười biếng của David lúc mà David ở trong hoàng cung mà không ai biết ạ. 다른 신하들은, 다른 군사들은 전쟁을 하러 갔는데 혼자 왕궁에 있었잖아요. Lúc bây giờ là các quân lính của David cũng như là các hạ thần của David thì đang đi ra chiến đấu ở ngoài mặt trận, nhưng mà một mình David ở trong cung ạ. 원래 죄는요 작은 것에서 출발을 합니다. Vốn dĩ thì tội lỗi nó phát nguồn từ cái nhỏ. 욕심이 잉태한즉 죄를 낳고. Dục vọng xác thịt thì sinh ra tội lỗi ạ. 근데 그 숨을 허물을 계속 고집을 하다 보면요. Và nếu như mà cứ cố chấp với cái lầm lỗi mà mình không biết đấy, 여기 13절에 고범죄입니다. thì 고범죄. sẽ dẫn đến cái tình trạng là cố ý phạm tội ạ, câu 13 ấy ạ. 고의적으로 습관적으로 짓는 죄이죠. Tức là chỉ vì cái tội lỗi mà mình cứ cố ý mình phạm theo như cái thói quen ạ.
마치 우리 휴대폰 보면 와이파이가 이렇게 한번 연결이 되면요. Nó giống như cái việc là khi mà chúng ta xem điện thoại ạ, một khi mà đã đăng nhập vào cái mật khẩu của wifi nào đó rồi 그 공간에 가면 저절로 휴대폰이 와이파이랑 연결이 되잖아요. thì cứ đến cái chỗ nơi đấy ạ, là tự động máy nó sẽ kết nối với wifi đó, đúng không ạ? 마찬가지로 Tương tự như thế ạ. 우리가 어떤 시간에 어떤 공간에 있을 때 자연적으로 죄를 짓는다 그러면 그건 이제 고범죄가 된 겁니다. Thì đến một cái chỗ nơi nào đó, một cái không gian nào đó và một khoảng thời gian nào đó mà chúng ta tự động phạm tội lỗi như thế vậy ạ, thì điều đó có nghĩa là cố ý phạm tội đấy ạ. 이제 고범죄가 된 거예요. Cái đấy nó thành tội cố ý phạm đấy ạ. 그러면 그 고범죄는 여기 그 죄가 나를 주장치 못하게 하소서. Và ở trong câu 13 này thì có David có xin rằng nguyện tội ấy không cai trị con ạ. 여러분 죄는 사람을 주관하거든요. 끌고 갑니다. Tội lỗi ấy, nó sẽ cai trị, nó sẽ kéo con người đi đấy ạ. 우리가 하나님 뜻으로 살지 못하게 막고 자꾸 죄 쪽으로 끌고 가는 거예요. Nó cản trở chúng ta không sống theo ý muốn của Chúa và nó cứ liên tục kéo chúng ta đi đến phía phạm tội ạ. 그 고범죄를 계속 주장하다 보면 이제 큰 죄까지 범하게 되는 겁니다. Nếu như mà cứ bị cái tội lỗi ấy cai trị như thế vậy rồi á thì sẽ phạm tội trọng ạ. 근데 우리 하나님께서는 우리를 너무나 사랑하시니까 Mà Đức Chúa Trời thì Ngài rất yêu thương chúng ta, 우리 그리스도인들을 징계하는 것이죠. nên là Ngài xử phạt cơ đốc nhân chúng ta 구범죄와 큰 죄가로 나아가지 못하도록요. để khiến cho chúng ta không cố ý phạm tội nữa và cũng không dẫn đến cái việc chúng ta phạm tội trọng ạ. 우리가 반드시 알아야 될 것은요. Điều mà chúng ta nhất định cần phải biết là gì ạ? 죄의 즐거움이 있습니다. Có niềm vui của tội lỗi ạ. 그런데 그 죄의 즐거움 이후에 찾아오는 고통은 너무나 쓰라립니다. Nhưng mà cái nỗi đau đớn, đau khổ phải gánh chịu sau khi phạm tội nó rất là lớn và nó rất là cay đắng ạ. 잠언 6장 Chúng ta mở sách Châm ngôn ạ, đoạn 6 ạ. 3절이요. Câu 3. 잠언 6장 3절 Châm ngôn đoạn 6 câu 3. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 대저 음녀의 입술은 꿀을 떨어뜨리며 그 입은 기름보다 미끄러우나 Tự giải cứu mình. 6장 3절이요. 아 죄송합니다. 5장 3절입니다. Đoạn 5 câu 5장 3. 3절. Thầy xin lỗi, đoạn 5 câu 3. 예. 다시 같이 Chúng ta 읽겠습니다. đọc lại nhé. 대저 음녀의 입술은 꿀을 떨어뜨리며 그 입은 기름보다 미끄러우나 꿀은 달콤합니다. Mật thì ngọt, đúng không ạ? 죄의 유혹은 달콤합니다. Cám dỗ của tội lỗi thì ngọt ngào ạ. 죄의 즐거움이 있습니다. Có cái niềm vui của việc phạm tội ạ. 근데 중요한 것은 Tuy nhiên điều quan trọng là gì ạ? 4절 처음에 나중은이죠. 나중은. Cái điều quan trọng ở đây là giống như ở đầu câu 4 ạ, nhưng cuối cùng ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng 4절. đọc câu 4 ạ. 나중은 쑥같이 쓰고 두 날 가진 칼같이 날카로우며. 참 무서운 말씀이잖아요. Đây là lời đáng sợ, đúng không ạ? 이 낚시꾼들이 낚시를 할 때요. Những cái người hay câu cá ấy, khi mà họ đi câu cá 그 쇠 갈고리에다가 미끼를 꽂아서 이렇게 물에 던집니다. thì sẽ bám mồi cho móc mồi vào cái móc câu, đúng không? Xong rồi mới quẳng xuống, đúng không ạ? 물고기가 그 미끼를 봤을 때 얼마나 즐거웠을까요? Và khi mà những con cá thấy cái mồi đó thì thích thú biết bao ạ. 즐거운 마음으로 미끼를 물었습니다. Rồi nó cũng vui lòng để đớp cái mồi đấy. 그때까지는 너무나 행복했겠죠. Cái lúc mà đớp mồi đấy ăn như vậy thì cảm thấy hạnh phúc, đúng không ạ? 근데 미끼를 한 번, 두 번 씹는 순간 그 쇠 갈고리가 입천장을 뚫고 들어오는 거예요. Nhưng mà 1-2 lần, 2-3 lần khi mà đớp cái mồi đó rồi nhai như vậy thì sẽ bị móc cái miệng của nó vào cái lưỡi câu ạ. 그리고 낚싯줄에 매달려서 그 물을 떠나게 되잖아요. Rồi xong bị kéo lên bởi cái cần câu đó và rời xa khỏi nước, đúng không ạ? 호흡하기가 굉장히 어려워질 것이고요. Mà khi mà không còn ở trong nước nữa rồi thì sẽ rất là khó để có thể thở được ạ. 네, 그러다가 낚시꾼 손에 탁 붙잡혀 버립니다. Rồi sau đó là bị bắt vào trong tay của người câu cá. 죄가 그렇습니다. Tội lỗi nó cũng giống như vậy ạ. 우리에게 즐거움이 있는 것처럼 유혹을 하지만요. Mặc dù nó cám dỗ chúng ta giống như là nó có niềm vui ạ.
그 죄의 유혹에 붙잡히게 되면 Nhưng mà khi mà chúng ta đã bị cái cám dỗ của tội lỗi đó nó trói buộc rồi, 물고기가 물 밖으로 나가는 것처럼요. giống như cái việc là con cá đã bị ra khỏi nước như thế, 우리도 말씀 밖으로 나가게 되고 thì nó cũng sẽ kéo chúng ta đi cách xa ra khỏi lời của Chúa, 교제 밖으로 ở bên ngoài sự thông công luôn, 내가 봉사할 위치 그 밖으로 나가게 되는 거예요. rồi khiến chúng ta ra khỏi cái vị trí mà chúng ta đang phục vụ nữa. 물고기가 물 밖에서 호흡을 못 하는 것처럼요. Giống như việc con cá nó ra bên ngoài nước nó không thể nào mà thở được như thế. 우리 그리스도인들에게 호흡과 같은 기도가 멈추게 되고요. Thì cơ đốc nhân chúng ta sẽ bị dừng lại cái việc cầu nguyện giống như là hơi thở của chúng ta. 마땅히 하나님 손에 붙잡혀서 살아가야 될 우리가 마귀 손에 붙잡혀 버리는 것입니다. Chúng ta vốn dĩ là những người đáng ra phải được bắt giữ ở trong tay của Chúa, nhưng bây giờ lại bị bắt giữ ở trong tay của ma quỷ. 그 과정 중에서 우리에게 즐거움이 있을까요? Và trong cái quá trình như vậy thì chúng ta có được niềm vui hay không ạ? 없습니다. Không có ạ. 죄는 반드시 고통을 가져옵니다. Tội lỗi nhất định sẽ kéo đến sự đau đớn ạ. 그래서 살아있는 동안에요. Vậy nên là trong khoảng thời gian chúng ta còn sống ạ, 이 죄 문제를 해결하지 못하면 nếu như chúng ta không giải quyết được vấn đề tội lỗi này, 정말 영원한 고통으로 들어가는 겁니다. thì thực sự sẽ phải đi vào trong cái nơi đau đớn mãi mãi đấy ạ. 거기가 지옥입니다. Nơi đó là địa ngục ạ. 그 누가복음 16장에 보면요. Ở trong sách Luca đoạn 16 ấy ạ, 부자가 나오잖아요. có xuất hiện một người giàu đúng không ạ? 이 부자는 좋은 옷을 입었습니다. Người giàu này thì được mặc áo tốt ạ. 우리 시대로 치면 명품 옷을 입은 겁니다. Xét theo thời đại của chúng ta giống như kiểu được mặc áo hàng hiệu ấy. 그리고 날마다 호화로운 잔치를 했어요. Rồi hàng ngày mở tiệc tùng xa xỉ ạ. 이 매일 잔치를 여는 것도 사실 어렵습니다. Sự thật thì để mà mỗi ngày mở tiệc nó cũng là một việc khó rồi. 근데 매일 호화로운 잔치를 열었습니다. Nhưng mà ở đây lại còn hàng ngày không những chỉ mở tiệc không mà lại còn mở tiệc tùng xa xỉ ạ. 즐거웠겠죠? Chắc là vui lắm đúng không ạ? 근데 그도 죽었습니다. Nhưng mà rồi người giàu đó cũng đã chết ạ. 성경에 보면요. Ở trong sách Kinh Thánh ạ, 부자가 장사되매 có nói rằng người giàu được chôn ạ. 그 다음에 제가 음부에서 고통 중에 눈을 들어 바로 고통이 시작됐습니다. Nhưng người giàu này bắt đầu chịu cái sự đau đớn ở trong địa ngục ạ. Lập tức chịu cái sự đau đớn đó luôn ạ. 끝나지 않은 고통이죠. Đó là cái sự đau đớn không có điểm kết ạ. 영원한 고통입니다. Đó là sự đau đớn mãi mãi ạ. 슬피 울며 이를 갈미 있으리라. Là nơi mà sẽ có sự đau đớn khóc lóc và nghiến răng ạ. 몸이 불타고 있으니까 육체의 고통은 말할 것도 없고요. 몸이 불에 타고 있으니까. Bởi vì cơ thể thì đang bị lửa thiêu 육체는 너무나 고통스러웠을 것이고 nên là cơ thể đang rất là đau đớn ạ. 본인이 하나님 말씀을 거절하고 듣지 않은 거에 대해서 얼마나 후회를 하겠습니까? Rồi chính bản thân sẽ tự cảm thấy hối hận nhiều biết bao nhiêu về cái việc là mình đã không nghe lời của Đức Chúa Trời. 이 지옥의 고통이 얼마나 고통스러운지 예수님께서 말씀하시기를 Địa ngục đau đớn đến cái mức như thế nào mà Đức Chúa Giêsu đã nói rằng ạ, 내 손이 범죄케 하거든 그 손을 찍어버려라. nếu tay con gây cho con phạm tội hãy chặt nó đi ạ. 발이 너를 범죄케 하거든 발을 찍어버려라. Nếu như chân con gây cho con phạm tội hãy chặt nó đi. 차라리 손발 없이 천국에 가는 게 낫다. Thà không có chân mà tay mà con được vào thiên đàng còn hơn ạ. 그건 죄 짓고 손발 자르면 천국 갈 수 있다는 뜻이 아니고요. Lời đó không có ý nghĩa là nếu như phạm tội mình chặt tay mình chặt chân mình đi là mình được vào thiên đàng đâu ạ. 지옥의 고통은 영원한 전신의 영원한 고통이라는 걸 알려주신 거예요. Mà Chúa nói như vậy để cho loài người biết được rằng cái cơn đau đớn khi ở trong địa ngục đó là không phải là chỉ là đau một phần đâu ạ, mà đau cả thân thể, toàn thân cả đời ạ. Đời đấy. 손이 잘리면 그때는 너무나 고통스럽겠죠. Khi mà tay bị chặt đi thì lúc ấy rất là đau đúng không ạ? 시간이 지나면요. Nhưng thời gian qua đi thì sao? 더 이상 아프지 않을 Nó 겁니다. sẽ không còn đau đớn nữa. 지옥은 그게 아니거든요. Nhưng mà địa ngục thì không phải như vậy ạ. 죄는 반드시 고통과 연결되어 있습니다. Tội lỗi nhất định nó có liên quan với cái sự đau đớn ấy ạ. 자, 그런데 우리 사람이 Tuy nhiên con người chúng ta 이제 죄 때문에 지옥에 가게 되면요. mà bởi vì tội lỗi của mình mà đi xuống địa ngục ạ, 가장 마음 아프신 분이 누구셔요? thì đấng mà đau lòng nhất đó là ai ạ? 하나님이십니다. Chính là Đức Chúa Trời đấy ạ. 왜냐하면 우리는 하나님의 사랑의 짝으로 창조가 됐거든요. Bởi vì ban đầu Đức Chúa Trời đã sáng tạo chúng ta ra là đối tượng yêu thương của Ngài. 그런 우리가 지옥에서 멸망하게 되면요. Nhưng mà nếu như đối tượng yêu thương đó của Ngài mà lại chịu sự đau đớn, hủy diệt ở trong địa ngục 일단 하나님께 영광이 되지 못합니다. thì sẽ không đem lại vinh quang cho Đức Chúa Trời. 하나님께 기쁨이 되지도 못합니다. Cũng không thể nào mà đem lại niềm vui cho Đức Chúa Trời được ạ. 하나님께서 말씀하시기를 Và Đức Chúa Trời có phán rằng ạ, 내가 어떻게 악인이 죽는 것을 기뻐할 수 있겠느냐. làm sao ta có thể vui mừng về sự chết của kẻ ác? 그래서 Vậy nên ạ, 우리 죄를 위해서 독생자를 이 땅에 보내주셨습니다. vì tội lỗi của chúng ta mà Đức Chúa Trời đã
sai con một của Ngài đến thế gian này. 그분이 바로 예수 그리스도십니다. Và đấng ấy chính là Đức Chúa Giêsu Christ. 그러니까 하나님이 예수님을 보내주실 때는요, Khi Đức Chúa Trời sai Đức Chúa Giêsu đến 아시는 거잖아요. như chúng ta cũng biết thì Ngài cũng biết 내 독생자가 십자가에 죽는다라는 것을 아시는 겁니다. Ngài cũng biết rằng con một của mình sẽ phải chịu chết ở trên thập tự giá. 그리고 예수님도요. Rồi Đức Chúa Giêsu cũng vậy. 그 하늘 보좌를 버리고 이 땅에 오실 때에 Khi mà Ngài bỏ đi ngai báu ở trên trời và đến trên cái đất này, 그 우리 죄로 인한 그 형벌, 고통을 받으셔야 된다라는 걸 알고 오셨습니다. và Chúa cũng biết trước được rằng là mình đến đây mình sẽ phải chịu cái sự đau đớn thống khổ bởi vì tội lỗi gây ra. Chúa biết nhưng mà Chúa vẫn đến 예수님께서 우리 죄를 위해서 당하신 고통은요, cái sự đau đớn mà Đức Chúa Giêsu đã phải chịu vì tội lỗi của chúng ta. 예수님의 해산의 고통이라고 말씀을 하셨지만 Mặc dù Đức Chúa Giêsu thì có nói là đó là sự đau đớn khi sinh đẻ, 그 해산의 고통과는 비교할 수 없는 고통이죠. nhưng mà đó là cái sự đau đớn mà cái sự đau đớn khi sinh đẻ không thể nào mà so sánh được. 근데 그렇게 하셔야만 Nhưng mà Chúa phải chịu như thế vậy 우리가 새 생명을 얻을 수 thì 있으니까요. chúng ta mới có thể đón nhận được sinh mạng mới. 그래야 우리가 하나님의 자녀로 거듭날 수 Và 있으니까요. như vậy chúng ta mới có thể được sinh lại làm con cái của Đức Chúa Trời. 그 고통을 감당하신 겁니다. Vậy nên là Chúa mới gánh chịu cái sự đau đớn ấy thay cho chúng ta. 시편 22편 Sách Thi Thiên đoạn 21 ạ. 1절입니다. Câu 1 ạ. 시편 22편 제목을 보시면요, 다윗의 시라고 되어 있습니다. 하이하이. Thi Thiên đoạn 22 ấy, thì ở đây có nói là Thi Thiên của David ấy. 이 다윗은 예수님 오시기 1000년 전 사람입니다. David là người đã sống 1000 năm trước khi mà Đức Chúa Giêsu đến ạ. 1절 같이 읽겠습니다. Sau câu 1 ạ, chúng ta cùng đọc ạ. 내 하나님이여 내 하나님이여 어찌 나를 버리셨나이까 어찌 나를 멀리하여 돕지 아니하시며 내 신음하는 소리를 듣지 아니하시나이까. 이 시편 22편은요, Thi Thiên đoạn 22 này 예수님에 대한 예언이 아주 잘 기록된 성경입니다. là sách kinh thánh mà tiên tri rất là chi tiết về sự hy sinh của Đức Chúa Giêsu ạ. 그리고 이 예언대로 예수님이 오시고 예수님의 고난 받으셨다라는 게 진짜 신기한 거예요. Và thực sự là Đức Chúa Giêsu đã đến theo đúng như lời tiên tri này và đã chịu sự đau đớn thống khổ giống y như cái sự miêu tả này. Thật sự là thần kỳ ạ. 여기 16절 보겠습니다. Chúng ta nhìn vào trong câu 16 ấy ạ. 개들이 나를 에워쌌으며 악한 무리가 나를 둘러 내 수족을 찔렀나이다. Vì những con chó vây quanh con, một lũ hung ác vây phủ con, chúng đâm thủng tay và chân con. 다윗은 살아생전에 손발에 못이 박힌 적이 없습니다. Lúc mà David còn sống trong cuộc đời của ông, chưa có lần nào mà ông bị đóng đinh vào tay và chân cả. 그리고 다윗은 침상에서 가족들과 신하들의 걱정 가운데 편안하게 죽었습니다. Và David thì đã ra đi bình an ở trong cái sự lo lắng và tiếc nuối của người thân và hạ thần của mình ạ. 다윗의 나이가 너무나 많아지니까요. Bởi vì lúc bấy giờ David đã rất nhiều tuổi rồi. 이불을 덮어도 몸이 따뜻해지지 않잖아요. Nên là dù đắp nhiều chăn mà cũng không thấy ấm ạ. 그때 신하들이 다윗을 걱정했습니다. Lúc đó thì các hạ thần của David lo lắng cho David. 다윗은 그렇게 편안하게 침상에서 죽었거든요. Lúc bấy giờ thì David đã kiểu ra đi bình an ở trên giường trên giường như thế ạ. 이 시편 22편은요. Nhưng mà sách Thi Thiên đoạn 22 này 예수님에 대한 예언입니다. là chính là lời tiên tri về Đức Chúa Giêsu ạ. 그리고 이 예언대로 그대로 모든 것이 성취됐습니다. Và theo đúng như mọi lời tiên tri này, nó đã được ứng nghiệm trên thực tế như vậy ạ. 너무나 신기하죠? Rất là thần kỳ đúng không ạ? 여기 22편 이렇게 표시해 두시고요. Chúng ta kẹp sách Thi Thiên đoạn 22 này lại. 마태복음 27장을 Và 찾겠습니다. mở sách Matthew đoạn 27. 이 성경 실이 두 개가 있으시면 시편 22편, 마태복음 27장 두 개 접어 두시고요. 실이 두 개면 Matthew 하이바이. đoạn 27 ạ. Nếu mà trong sách kinh thánh của mọi người có hai cái dây kẹp ấy thì chúng ta kẹp một cái dây ở Thi Thiên đoạn 22 và một cái dây ở Matthew đoạn 27 đi ạ. 없으신 분은 그냥 손으로 잡고 계셔도 되겠습니다. Những ai mà không có hai cái dây đấy thì chúng ta kẹp bằng tay, ngón tay của mình cũng được ạ. 마태복음 27장 46절이요. Matthew đoạn 27 câu 46. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé.
제9시즈음에 예수께서 크게 소리질러 가라사대 엘릴리 라마 사막다니 하시니 이는 곧 나의 하나님 어찌하여 나를 버리셨나이까 하는 뜻이라. 예. 아까 우리 시편 22편 1절 말씀이죠. Chính là cái câu Thi Thiên đoạn 22 câu 1 lúc nãy mà chúng ta đọc đúng không ạ? 예수님께서 이렇게 말씀을 하심으로써 Bởi vì Chúa Giêsu kêu lớn như vậy. 시편 22편이 본인에 대한 말씀이라는 걸 다시 확인시켜 주시는 거예요. Để kiểu xác nhận lại là cái sách Thi Thiên đoạn 22 câu 1 đấy là chính là lời tiên tri nói về Ngài. 그러니까 예수님은 우리를 구원해 주시기 위해서요. Để cứu rỗi chúng ta. 해산의 고통보다 큰 버림의 고통을 당하셨습니다. Mà Đức Chúa Giêsu đã phải chịu cái nỗi đau đớn là bị Đức Chúa Trời bỏ mặc hơn là cái nỗi đau đớn khi sinh đẻ. 우리가 버림받는 것에 대한 고통이 있잖아요. Chúng ta có cái nỗi đau đớn khi bị bỏ rơi đúng không ạ? 여러분들 가장 사랑하는 사람 있으시죠? Chắc là chúng ta cũng có những người mà chúng ta yêu thương nhất đúng không ạ? 아니면 내가 영원히 함께하고 싶은 사람이 있으십니까? Và chúng ta có cái người nào mà chúng ta muốn ở cùng với người đó mãi mãi không ạ? 어떤 분들에게 자식이 될 수도 있고요. Có ai đó thì có thể đó là đối tượng đó là con cái của mình. 내 남편이나 아내가 될 수도 있고요. Hoặc là cũng có thể là chồng là vợ của mình. 친구나 지인이 될 수도 Hoặc là 있겠죠. cũng có thể là bạn bè hoặc là người thân của mình ạ. 근데 내가 그토록 사랑하는 사람에게 버림을 당한다면요. Nhưng mà nếu như giả sử mình lại bị chính những cái người mà mình yêu thương đến nỗi như vậy lại bỏ rơi mình thì sao? 얼마나 고통스러울까요? Thế thì đau đớn, đau khổ biết bao. 나를 싫어하는 사람에게 버림당한 게 아니라 Không phải là bị cái người mình ghét bỏ rơi mình, 내가 너무나 사랑하는 사람이고 mà là bị chính những cái người mà mình rất yêu thương như vậy. 그 사람도 나를 너무나 사랑하는데 Mà người đó thì cũng rất yêu thương mình như thế. 어떤 이유에서인지 Không biết là bởi vì lý do gì, 헤어져야 한다면 nhưng mà lại phải chia tay nhau như thế 너무나 고통스러울 겁니다. thì có lẽ là rất là đau đớn đấy ạ. 나의 하나님 어찌하여 나를 버리셨나이까? Đức Chúa Trời của con, sao Ngài lìa bỏ con? 여러분 예수님은 한 번도 하나님을 하나님이라고 부르신 적이 없었습니다. Thưa mọi người, Đức Chúa Giêsu thì trước đó thì chưa một lần nào Đức Chúa Giêsu kêu là Đức Chúa Trời. 예수님은 늘 하나님을 아버지라고 하셨어요. Mà Đức Chúa Giêsu luôn gọi Đức Chúa Trời là cha của mình ạ. 나와 아버지는 하나니라. Ta với cha là một ạ. 근데 왜 여기서는 하나님이라고 하십니까? Nhưng mà tại sao tại đây Đức Chúa Giêsu lại kêu là Đức Chúa Trời ạ? 우리 같은 죄인 때문에 지금 십자가 달리신 거거든요. Bởi vì những cái tội nhân như chúng ta mà lúc bấy giờ Đức Chúa Giêsu phải bị treo trên thập tự giá. 지금 예수님은 하나님의 아들로 십자가에 달리신 게 아닙니다. Bây giờ Đức Chúa Giêsu không phải là bị treo trên thập tự giá với cái thân phận là con của Đức Chúa Trời nữa. 내 모든 죄를 지금 짊어지시고요. Mà lúc bấy giờ Chúa đã gánh lấy hết mọi tội lỗi của chúng ta rồi. 그 순간은 죄 자체가 되셔서 Và ở trong cái khoảnh khắc đấy là Chúa đang là mang lấy tội lỗi ạ. 죄의 형벌을 받고 계신 거예요. Và đang phải chịu cái hình phạt của tội lỗi ạ. 하나님이요, 나의 하나님이요. Đức Chúa Trời của con, Đức Chúa Trời của con ạ. 예수님과 하나님은 원래 하나입니다. Vốn dĩ thì Đức Chúa Giêsu và Đức Chúa Trời là một ạ. 너무나 서로 사랑하십니다. Rất yêu thương nhau ạ. 그런데 그 버림을 당했을 때 그 고통은 얼마나 컸겠어요. Nhưng mà lại bị Đức Chúa Trời lìa bỏ như vậy thì cái nỗi đau lúc bấy giờ bị lìa bỏ thì nó đau đớn biết bao. 원래 우리가 하나님께 버림받아야 될 사람이었습니다. Vốn dĩ chúng ta là những người đáng ra bị Đức Chúa Trời bỏ đi mới là đúng ạ. 우리는 하나님의 형상인 영혼을 가진 존재로 태어났어요. Chúng ta đã được sinh ra mang theo cái linh hồn giống hình ảnh của Đức Chúa Trời. 하나님께서 우리를 창조하셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra chúng ta. 하나님께서 창조하시는 세계 가운데 하나님의 도우심으로 우리는 살고 있습니다. Và chúng ta đang được sống ở trong cái thế giới do Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra nhờ sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời. 근데 우리는 하나님을 찾지도 않았고요. Nhưng mà chúng ta cũng đã không tìm kiếm Đức Chúa Trời. 그 하나님께 감사하지도 않았고요. Lúc đó chúng ta cũng đã chẳng cảm tạ Đức Chúa Trời. 누군가에게 말씀을 듣자고 권했을 때에 Và lúc khi mà có ai đó rủ chúng ta là nghe bài giảng đi 거절할 때도 있었습니다. thì cũng đã có lúc mà chúng ta từ chối. 그때 하나님이 나를 버리셔도 됐거든요. Lúc đó Đức Chúa Trời bỏ rơi chúng ta cũng được ạ. 근데 하나님은 날 버리지 않으셨어요. Nhưng mà lúc đó Đức Chúa Trời đã không bỏ rơi chúng ta. 내가 말씀 드릴 때까지. Mà Ngài đã chờ đợi cho đến tận khi chúng ta nghe lời của Chúa. 구원받을 때까지요. Chờ đợi chúng ta cho đến tận khi chúng ta chúng ta nhận được sự cứu rỗi ạ. 내가 하나님께 버려지지 않도록요. Để chúng ta không có bị lìa bỏ. 그리고 독생자를 십자가에 버리셨습니다. Mà Đức Chúa Trời đã bỏ đi con một của Ngài ở trên thập tự giá. 예수님은 나 같은 사람 때문에 Đức Chúa Giêsu vì một tội nhân như mình 버림의 고통을 당하신 겁니다. mà đã phải gánh chịu cái nỗi đau đớn bị bỏ mặc như vậy, bị bỏ rơi như thế ạ. 다시 시편 22편이요. Chúng ta mở lại sách Thi Thiên đoạn 22.
7절, 8절. Là 22 câu 7 câu 8 ạ. 예수님은 또 조롱과 비난의 고통을 당하셨습니다. Chúa Giêsu ngài cũng đã bị chỉ trích, bị chế giễu ạ. 예, 지금 우리가 성경을 이렇게 쉽게 넘기고 있지만 지금 이 말씀들 간의 그 시간의 간격은 1000년인 거예요. Mặc dù bây giờ chúng ta thì lật sách Kinh Thánh thì dễ như vậy thôi, nhưng mà cái khoảng cách giữa hai cái sách này là 1000 năm đấy ạ. 7절, 8절 같이 읽습니다. Câu 7, câu 8 chúng ta cùng đọc với nhau. 나를 보는 자는 다 비웃으며 입술을 삐죽이고 머리를 흔들며 말하되 저가 여호와께 의탁하니 구원하실 걸 저를 기뻐하시니 건지실 걸 하나이다. 나를 보는 자들이 다 비웃을 것이다. Mọi người thấy con đều nhạo cười, 조롱할 것이다. chề môi lắc đầu. 아니 그가 예수 하나님께 의지를 하니까 하나님이 구원해 주실 거다. 그런 비난을 한다라는 거예요. Rồi chế giễu rằng bởi vì nó đã phó thác mình cho Đức Chúa Trời rồi nên là cứ để Đức Trời giải cứu nó đi. 자, 마태복음 27장 넘어갑니다. Chúng ta mở lại Matthew đoạn 27. 아까 책갈피를 꽂아 놓으신 분은 더 빨리 찾아가셨을 겁니다. Những ai lúc nãy mà kẹp lại bằng cái dây ở trên sách Kinh Thánh thì chắc là mở nhanh lật phát được luôn, 그죠? đúng không ạ? 39절. Câu 39 ạ. 지나가는 자들은 자기 머리를 흔들며 예수를 모욕하여. Những kẻ đi qua đều chế giễu lắc đầu. 41절. Câu 41 ạ. 그와 같이 대제사장들도 서기관들과 장로들과 함께 희롱하여 가로되. Các thầy tế lễ cả, các thầy thông giáo và các trưởng lão cũng chế nhạo ngài rằng. 43절 같이 읽겠습니다. 43 chúng ta cùng đọc với nhau. 저가 하나님을 신뢰하니 하나님이 저를 기뻐하시면 이제 구원하실지라 제 말이 나는 하나님의 아들이라 하였도다 하며 시편 22편과 유사하잖아요. Đây là lấy lại y như cái nội dung ở trong sách Thi Thiên đoạn 22 lúc nãy, đúng không ạ? 네, 원래 예수님은 완벽하신 분입니다. Vốn dĩ Đức Chúa Giêsu là một đấng hoàn hảo ạ. 그분에게 비난은 어울리지 않습니다. Nên là cái việc mà chế nhạo, chế giễu ngài là một cái điều không có phù hợp với ngài. 감히 우리 같은 피조물이 그분에게 비난, 조소할 수 있는 그런 분이 아니세요. Làm sao mà những cái tạo vật như chúng ta, loài người chúng ta mà lại có thể chế giễu, chế nhạo, chê bai một Đức Chúa Giêsu như thế vậy ạ? 흠이 없으시거든요. Bởi vì ngài không có vết ạ. 근데 왜 예수님께서 이 조롱과 비난의 고통을 감당하셨을까요? Nhưng mà vậy thì tại sao Đức Chúa Giêsu đã phải gánh chịu cái nỗi đau đớn thống khổ của bị người khác chê bai, chế nhạo và chế giễu như thế ạ? 나 때문이죠. Đó là bởi vì mình, đúng không ạ? 여러분, 내가 내 생각으로 지었던 모든 죄가 온 천하에 드러난다면요. Thưa mọi người, nếu như tất cả mọi tội lỗi mà chúng ta đã phạm bằng suy nghĩ mà cho cả thiên hạ đều thấy á, 몸으로, cả cái tội lỗi phạm bằng cơ thể này, 상상으로, bằng sự tưởng tượng 그런 게 온 천하에다 드러나면 어떻게 될까요? mà bị phơi bày ra hết cho cả thiên hạ thấy ấy, thì sao ạ? 나랑 가장 가까운 사람도 비난할 겁니다. Thì chắc chắn là cái người mà thân với mình nhất cũng sẽ chế nhạo mình ạ. 정말 깜짝 놀랄 겁니다. Và có lẽ là người đấy cũng cảm thấy rất là giật mình ạ. 근데 그걸 막아주신 것이죠. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu chịu như vậy là để cản trở giúp chúng ta. 나를 위해서. Vì chính chúng ta đấy ạ, vì mình đấy ạ. 그런 모욕을 예수님은 참으신 거예요. Đức Chúa Giêsu đã chịu cái sự chế nhạo như thế ạ. 나 때문에. Vì mình ạ. 뿐만 아니라 예수님은 육체의 심한 고통을 당하셨습니다. Và không những thế, Đức Chúa Giêsu còn chịu cái sự đau đớn rất nặng nề ở trên thân thể của mình ạ. 여기 16절에요. Cho câu 16 ấy ạ. 같이 읽습니다. Thi Thiên đúng không ạ? 네, 시편 22편 Thi 16절에 Thiên đoạn 22 câu 16 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 16 chúng ta cùng đọc ạ. 개들이 나를 애워쌌으며 악한 무리가 나를 둘러 내 수족을 찔렀나이다. 여기서 개들은 멍멍 짖는 개들이 아닙니다. Những con chó ở đây không phải là những con chó thật nó sủa gâu gâu đâu ạ. 빌립보서 3장에 보면 사도 바울께서 빌립보 성도들에게 개들을 조심하라고 하셨습니다. Mà ở trong sách Philip ạ thì sứ đồ Phaolô cũng đã nói 3장에 khuyên các thánh đồ ở thánh Philip ở trong đoạn 3 có nói là hãy cẩn thận vì những con chó xung quanh con. 그 개들은요 Và những 거짓 con chó 종교 ấy 지도자들이에요. là ám chỉ những nhà lãnh đạo tôn giáo giả dối ạ. 여기 개들이 나를 애워쌌다라는 것은 그 거짓 종교가들에게 예수님이 둘러싸여 있다라는 뜻입니다.
Nên là trong câu 16 có nói là những con chó vây quanh con ở đây là ý chỉ về những cái nhà lãnh đạo tôn giáo giả tạo của Do Thái đó là đang vây quanh Chúa Giêsu ạ. 그리고 예수님께서 내 수족이 찔렀나이다. 손발이 못에 박히셨죠. Rồi chúng đâm thủng tay và chân con. Tay và chân của Đức Chúa Giêsu đã bị đóng đinh đúng không ạ? 예수님은 십자가에 6시간 매달리셨습니다. Chúa Giêsu đã bị treo ở trên thập tự giá 6 tiếng đồng hồ ạ. 이 십자가 형벌은요. Và hình phạt của thập tự giá này ạ, 죄인에게 가장 큰 고통을 주기 위해서 개발된 형틀이라고 합니다. người ta có nói rằng đó là cái hình thập tự là cái án phạt để người ta tạo ra như vậy để khiến cho cái tội nhân chịu đau đớn nhất ạ. 원래 못이라는 것은요. Vốn dĩ cái đinh ấy ạ, 생명에게 쓰는 게 아니잖아요. không phải là cái để đóng vào cái sinh vật sống đúng không ạ? 써서도 안 되는 거잖아요. Mà dùng như thế vậy cũng không được ạ. 근데 예수님께서는 Nhưng mà Đức Chúa Giêsu ạ, 양손에 못이 박히시고요. cả hai tay của Chúa đều bị đóng đinh ạ. 두 발에 못이 박히셔서 Rồi chân của Chúa cũng bị đóng đinh. 그 십자가에서 6시간을 매달리셨습니다. Và Chúa đã bị treo ở trên thập tự giá 6 tiếng đồng hồ ạ. 원래 내가 받아야 될 고통이죠. Vốn dĩ đó là cái sự đau đớn mà mình đáng ra mình phải chịu ạ. 지옥에서요. Ở trong địa ngục ạ. 영원히요. Mãi mãi ạ. 근데 그런 나를 위해서 Nhưng mà vì một người như mình như thế này 예수님께서 육체의 고통도 감당하신 겁니다. mà Đức Chúa Giêsu cũng đã chịu cái sự đau đớn của xác thịt nữa. 뿐만 아니라 예수님은요. Và không những thế, Đức Chúa Giêsu ạ, 수치심, 그러니까 수치의 고통도 당하신 거예요. Ngài cũng đã chịu cả cái sự đau đớn khi bị sỉ nhục nữa ạ. 여기 18절에요. 시편 22편 18절에 Sách Thi Thiên đoạn 22 câu 18. 내 겉옷을 나누며 속옷을 제비 뽑나이다. Chúng chia nhau áo sống của con, bắt thăm để lấy áo choàng của con. 예수님은 십자가에 벌거 벗겨진 채로 달리셨어요. Chúa Giêsu đã bị đóng đinh ở trên thập tự giá với cái thân thể bị trần truồng ạ. 근데 여기 보시면 Chúng ta nhìn vào đây ạ. 내 겉옷을 사람들이 나눈다라고 돼 있고요. Chúng chia nhau áo sống. 그리고 예수님의 속옷은 제비를 뽑는다라고 돼 있습니다. Rồi chúng bắt thăm để lấy áo choàng của con. 근데 이 예언이 그대로 성취된 거예요. Và cái lời kinh thánh này đã được ứng nghiệm y như vậy. 야, 마태복음 27장이에요. Ta mở lại Matthew đoạn 27. 여기 35절. Câu 35 ạ. 저희가 예수를 십자가에 못 박은 후에 그 옷을 제비 뽑아 나누고라고 되어 있습니다. Sau khi đã đóng đinh Ngài vào thập tự giá, chúng bắt thăm chia nhau y phục của Ngài. Ở đây có nói bắt thăm chia nhau y phục ạ. 요한복음 19장을 찾아볼게요. Ta cũng mở sách Giăng 여기는 더 자세히 나와 있습니다. đoạn 15. Giăng đoạn bao nhiêu ạ? 요한복음 19장. Giăng đoạn 19 ạ. Ở đây thì có nói chi tiết hơn ạ. 왜냐하면 이 요한은 예수님이 잡히실 때 도망갔지만 결국 십자가 아래까지 왔었잖아요. Bởi vì lúc mà Đức Chúa Giêsu bắt đi, mặc dù Giăng cũng đã bỏ trốn ấy, nhưng mà cuối cùng thì Giăng cũng đã đến đứng ở trước thập tự giá của Đức Chúa Giêsu mà. 자, 23절에 Đoạn 19 câu 23. 23절, 24절은 같이 읽겠습니다. Câu 23, câu 24 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 군병들이 예수를 십자가에 못 박고 그의 옷을 취하여 네 깃에 나눠 각각 한 깃씩 얻고 속옷도 취하니 이 속옷은 포지 아니하고 위에서부터 통으로 짠 것이라. 군병들이 서로 말하되 이것을 찢지 말고 누가 얻나 제비 뽑자 하니 이는 성경에 저희가 내 옷을 나누고 내 옷을 제비 뽑나이다 한 것을 응하게 하려 함이러라. 군병들은 이런 일을 하고 예수님의 옷을 겉옷을 네 조각으로 잘라서 네 조각 한 조각씩 네 명이 가져갔습니다. Họ đã chia y phục của Đức Chúa Giêsu làm 4 phần, mỗi người một phần ạ. 그리고 이 속옷은요. Rồi cái áo dài ạ, 찢을 수가 없어서 không thể nào mà xé ra được ạ. 제비를 뽑아서 제비 뽑은 사람이 가져갔습니다. Thế nên là họ đã bắt thăm. Ai mà bốc được ạ thì được lấy cái áo dài đấy ạ. 그러니까 여기 군병들은 그러니까 한 것을 응하게 하라 함이러라. 군병들이 이 말씀을 알고 그렇게 한 게 아니에요. Không phải là bởi vì các quân lính là biết lời của Chúa nên là làm theo như vậy đâu nhá. 이 말씀은 시편 22편 말씀이 그대로 이루어졌다라는 걸 강조하는 말씀입니다. Mà cái câu kinh thánh ở 24 này ý muốn nói đang nhấn mạnh rằng là lời kinh thánh ở trong sách Thi Thiên
Đoạn 22 câu 18 này đã được ứng nghiệm đấy ạ. 그러니까 예수님은 벌거 벗겨지신 채로 십자가에 달리셨습니다. Chúa Giêsu bị trần truồng và bị treo trên thập tự giá với cái thân thể trần truồng như thế. 원래 그 수치와 부끄러움은 마땅히 나의 몫이었거든요. Đáng ra là cái sự sỉ nhục xấu hổ đó là phần của chúng ta phải chịu ạ. 그러잖아요. Chẳng phải vậy hay sao? 근데 예수님이 감당하신 겁니다. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã gánh chịu thay cho chúng ta. 진짜 예수님은 Thực sự là Đức Chúa Giêsu ạ. 해산의 고통보다 더 큰 십자가의 고통을 감당하셨습니다. Ngài đã gánh chịu cái sự đau đớn còn lớn hơn cả so với cái sự đau đớn khi sinh đẻ. 우리에게 영생을 주시려고요. Để ban cho chúng ta sự sống mới ạ. 우리가 하나님의 자녀로 태어날 수 있도록요. Để cho chúng ta có thể được sinh lại làm con cái của Đức Chúa Trời ạ. 시편 22편 돌아가 봅니다. Ta mở lại sách Thi Thiên đoạn 22 ạ. 6절이요. Câu 6 á. 나는 벌레요 사람이 아니라. Nhưng con là một con sâu chứ không phải con người. 여기서 벌레는 히브리어로 톨라입니다. Con sâu ở đây tiếng Hebrew là Thola. 보통 성경에서 벌레가 톨라나 림마라고 되거든요. 구더기 같은 그런 더러운 그 벌레가 아니라 톨라라고 하는 벌레입니다. Mà thường là trong sách Kinh Thánh mà khi nhắc đến sâu bọ côn trùng thì nó sẽ dùng cái từ tholin à? 림마가 아니라 Không phải là dùng linma 여기는 톨라예요. mà ở đây là dùng tholma. 여러분 톨라라는 이 벌레가 굉장히 신기합니다. Cái con sâu tên là thola này á, thì 신기해요. rất là thần kỳ ạ. 이제 톨라가 새끼 낳을 때가 되잖아요. Khi mà con sâu này nó mà sinh ra con ạ, 그러면 죽음을 각오하고 나무에 올라갑니다. thì nó sẽ phải quyết chết trước rồi sau đó nó mới đóng kén ạ. 그리고 나무에 자기 몸을 최대한 밀착을 시킵니다. 밀착. 딱 가까이 완전히 붙여버립니다. Rồi nó kiểu gọi là dính chặt thân của nó vào cái cành cây ạ. 이제 시간이 지나서 새끼가 나오면요. Rồi thời gian qua đi khi mà sinh con ra 새끼들이 그 어미의 몸을 찢고 밖으로 나오는데요. thì những con sâu con nó sẽ đâm thủng thân của mẹ nó và đi ra. 그때 어미의 몸에서 붉은색의 액체가 흘러내리는 거예요. Và lúc đó thì trên thân của con sâu mẹ đấy thì sẽ chảy ra cái chất dịch màu đỏ ạ. 그것이 그 당시에는 고급 원료로 사용이 됐습니다. 염료로. 그러니까 그 면이라든지 이런 옷을 염색하는 염료로 사용됐습니다. Và vào thời đó thì người ta đã dùng cái chất dịch màu đỏ đó chảy ra từ thân của con sâu mẹ đó để làm cái phẩm màu ấy, giống như kiểu để nhuộm chỉ hay là nhuộm vải gì đó. 근데 3일이 지나잖아요. Nhưng mà 3 ngày qua đi ạ. 그러면 어미의 사체에서 화학 변화가 일어나서요. 어미의 그 사체 몸에서 변화가 일어나요. Thì ở sau 3 ngày thì trong cái thân xác của con sâu mẹ đó có sự biến hóa, 하얀색이 되고 biến thành màu trắng ạ. 그리고 바람이라든지 이런 거에 이렇게 날려갑니다. Rồi bay theo gió thổi. 무엇이 연상되시죠? Khiến chúng ta liên tưởng đến cái hình ảnh gì đấy ạ? 예수님이잖아요. Đức Chúa Giêsu đúng không ạ? 예수님이 십자가에 올라가셔서 Đức Chúa Giêsu bị treo trên thập tự giá. 그 심한 고통을 받으셔서요. Tôi chịu cái sự đau đớn kinh khủng khiếp đó. 그래서 우리가 영생을 얻었고요. Rồi bởi đó mà chúng ta nhận được sự sống ạ. 3일 후에는 예수님께서 부활하셨잖아요. Rồi 3 ngày sau chẳng phải Đức Chúa Giêsu đã sống lại hay sao? 그러니까 하나님께서는요. Nên là Đức Chúa Trời ạ. 이 자연, 미물, 톨라라는 그 벌레에도 그 예수님의 의미를 딱 넣어두신 거예요. Tức là Ngài cũng thông qua một cái sinh vật nhỏ giống như là cái con sâu này để cho thấy được cái hình ảnh của Đức Chúa Giêsu ở đó ạ. 이 예수님 받으신 고통입니다. Đấy chính là cái cơn đau đớn mà Đức Chúa Giêsu đã phải chịu ạ. 자, 요한복음 16장 오늘 본문 말씀 돌아가 봅니다. Ra mở lại sách Giăng đoạn 16 câu Kinh Thánh gốc ngày hôm nay. 21절에요. Đoạn 16 câu 21 ạ. 여자가 해산하게 되면 그때가 이르렀으므로 근심하나. Người phụ nữ lúc sinh nở thì đau đớn vì đã đến giờ của mình. 그러죠. 해산하게 되면 너무나 아프니까 걱정이 되잖아요. Đúng vậy ạ, khi mà sắp đến giờ sinh, sắp đến gặp sẽ phải chịu cái sự đau đớn như vậy thì sẽ cảm thấy lo lắng đúng không ạ? 예수님께서도 십자가를 앞두시고 심히 근심하셨습니다. Và Đức Chúa Giêsu cũng vậy,
trước khi mà Chúa gánh chịu cái sự đau đớn vác thập tự giá 그 십자가의 고통을 아시거든요. thì Chúa cũng đã buồn sầu, lo lắng bởi vì là Chúa biết được cái nỗi đau đớn của thập tự giá. 그래서 십자가 달리시기 전날 밤에 간절히 3번을 기도하셨습니다. Vậy nên là vào đêm trước khi mà Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh trên thập tự giá thì Chúa đã cầu nguyện khao khát những 3 lần. 아버지가 할 만하시거든 이 잔을 내게서 지나가게 하옵소서. Lạy Cha, nếu có thể được thì xin cho chén này lìa khỏi con ạ. 이 잔은 고난의 잔입니다. Bởi vì chén này là chén của khổ nạn, 수치의 잔입니다. là chén chịu sỉ nhục ạ, 비난의 잔입니다. là chén bị chế giễu ạ, 저주의 잔입니다. là chén bị nguyền rủa ạ. 십자가입니다. Đó là thập tự giá. 그 고통을 예수님이 아시니까요. Bởi vì Đức Chúa Giêsu biết cái cơn đau đớn đó, 이 잔을 할 수만 있으시면 지나가게 nên là 하옵소서. Đức Chúa Giêsu mới xin Đức Chúa Trời Cha là nếu có thể được xin cho chén này 그러나 lìa khỏi con ạ. Nhưng 나의 원대로 하지 마옵시고 không theo ý con ạ, 아버지의 원대로 하옵소서. mà theo ý Cha. 하나님은 우리를 구원하시는 게 하나님 소원이시니까요. Bởi vì cái ước muốn của Đức Chúa Trời là cứu rỗi chúng ta. 그래서 우리 세상을 너무나 사랑하셔서 독생자를 주셨으니까요. Nên là Chúa đã ban con một yêu dấu của Ngài cho chúng ta. 그걸 아시는 예수님께서 하나님 뜻대로 되길 원하셨던 겁니다. Đức Chúa Giêsu là đấng biết được cái ý muốn đó của Đức Chúa Trời nên là Ngài cũng mong muốn được hoàn tất được cái ý muốn đó của Đức Chúa Trời. 예수님도 십자가 앞두시고는 근심하셨습니다. Nên là trước khi mà bị treo trên thập tự giá thì Đức Chúa Giêsu cũng buồn sầu ạ. 그런데 아이를 낳으면 세상에 사람 난 기쁨을 인하여 그 고통을 다시 기억지 아니하느니라. Nhưng khi đứa trẻ chào đời thì người ấy không còn nhớ đến sự đau đớn nữa mà vui mừng vì một người đã được sinh ra trong thế gian. 예, 사람들이 회개하고 복음을 듣고 구원을 받을 때요. Khi con người ăn năn nghe tin lành và tin nhận tin lành, 누구보다 가장 기뻐하시는 분이 누굴까요? rồi nhận được sự cứu rỗi thì ai sẽ là người cảm thấy vui mừng nhất ạ? 예수님이십니다. Đức Chúa Giêsu ạ. 예수님에게는 그 즐거움이 있으셨기 때문에 Và bởi vì Đức Chúa Giêsu đã có cái niềm vui ấy ạ, 십자가를 감당하셨습니다. nên là Chúa đã gánh chịu thập tự giá. 히브리서 12장 Chúng ta mở sách Hebrew đoạn 12. (2절입니다) Câu 2. 히브리서 12장 2절. Hebrew đoạn 12 câu 2. 신약 성경 366페이지 정도 됩니다. Sách Tân Ước ấy ạ, ở gần cuối sách. 12장 2절. Hebrew đoạn 12 câu 2. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 믿음의 주요 또 온전케 하시는 이인 예수를 바라보자. 저는 그 앞에 있는 즐거움을 위하여 십자가를 참으사 부끄러움을 개의치 아니하시더니 하나님의 보좌 우편에 앉으셨느니라. 자, 여기 보시면요. Các bạn nhìn vào đây ạ. 그 앞에 있는 즐거움을 위하여 십자가를 참으사. Vì niềm vui đặt trước mặt mình, Ngài vui chịu thập tự giá. 베트남어 성경에는 십자가를 즐겁게 참았다라고 기록되어 있습니다. Trong kinh thánh tiếng Việt thì có ghi là vui chịu thập tự giá. 그리고 부끄러움도 신경 안 쓰셨습니다. Rồi khinh điều sỉ nhục ạ. 왜냐하면 Bởi vì sao? 그 앞에 있는 즐거움 때문에요. Bởi vì có niềm vui ở đặt trước mặt Chúa. 무슨 즐거움이에요? Niềm vui gì đấy ạ? 사람 난 기쁨입니다. Niềm vui được sinh ra sự sống mới không ạ? 죄인이 하나님의 자녀로 탄생하는 그 기쁨입니다. Niềm vui mà từ một tội nhân được sinh ra lại làm con của Đức Chúa Trời ạ. 우리 각자가 구원받는 그 기쁨입니다. Đó là cái niềm vui mà từng người chúng ta được sự cứu rỗi ạ. 그 기쁨 때문에 십자가 고통을 참으셨어요. Bởi niềm vui ấy mà Đức Chúa Giêsu đã vui chịu thập tự giá. 예수님께서 Đức Chúa Giêsu ấy ạ. 우리 때문에. Bởi vì chúng ta 예수님만 해산의 고통을 치르신 건 아닙니다. không phải là chỉ có mỗi Đức Chúa Giêsu chịu cái sự đau đớn khi sinh nở đấy đâu ạ. 많은 믿음의 선진들이요. Mà có nhiều bậc tiền bối trong đức tin 이 ạ. 복음 때문에 Cũng bởi vì tin lành 이 này, 복음을 전하기 위해서요. cũng để truyền giao được tin lành này đi ạ. 해산의 고통보다 더 큰 고통들을 다 감당하셨습니다. Mà đã gánh chịu những cái sự đau đớn nó còn lớn hơn cả sự đau đớn khi sinh đẻ. 골로새서 1장이요. Ta mở sách Cô-lô-sê đoạn 1 ạ. 6절에 Đoạn 1 câu 6. 골로새서 1장 6절입니다. Cô-lô-sê đoạn 1 câu 6. 여기 앞에 보시면요. 이 복음이 이미 너에게 이르매. Phần đầu câu 6. Tin lành này đang kết quả. 한번 베트남어 의미를 와. 찾아서 읽어주세요. 이 복음이 이미 너에게 이르매.
Tin lành này phát triển trên khắp thế giới cũng như giữa anh em. 예. 우리가 5초도 안 걸려서 읽을 수 있는 구절입니다. Đây là cái câu kinh thánh mà chúng ta đọc mà chưa mất đến 5 giây ạ. 근데 사실 이 복음이 이미 너에게 이름에 이 말씀은요 2000년 기독교 역사입니다. Nhưng mà để cho cái tin lành này được phát triển đến với giữa chúng ta như thế này ạ, 이 복음이 네. 나에게 이르기까지요. nó đã trải qua cái lịch sử 2000 năm ạ. 저는 Tức là để cho cái tin lành này phát triển và đến với bản thân mình như thế này ấy. 저는 2009년도에 구원을 받았거든요. Thầy thì đã nhận được sự cứu rỗi vào năm 2009 ạ. 그러니까 제가 이 복음을 듣고 믿기까지 Nhưng mà cho đến khi mà thầy được nghe tin lành này rồi tin vào tin lành ấy, 믿음의 선진들이요 정말 해산하는 고통을 치르셨던 거예요. thì các bậc tiền bối của đức tin thực sự đã gánh chịu cái sự đau đớn còn lớn hơn cả sự đau đớn khi sinh đẻ. 예수님의 12 제자들 다 순교했습니다. 12 sứ đồ của Đức Chúa Giêsu, 12 môn đồ của Đức Chúa Giêsu đều đã tử vì đạo. 사도 바울 참수형 당하셨습니다. Sứ đồ Phaolô thì đã bị xử trảm ạ. 기독교 역사상 순교자가 7천만 명이 있습니다. Và những người mà đã tử vì đạo ở trong lịch sử của Cơ đốc giáo là đến tận 70 triệu người ạ. 왜 그들은 죽음을 선택했을까요? Tại sao họ đã chọn cái chết ạ? 복음 때문에요. Bởi vì tin lành ạ. 예수님께서 죽음으로 완성하신 그 복음을 죽음으로 전했던 것입니다. Tức là họ đã truyền giao tin lành mà Đức Chúa Giêsu đã hoàn thành bởi sự chết của Ngài bằng chính sự chết của bản thân đấy ạ. 우리 한국에 이 복음이 전해질 때도요. Kể cả là khi mà tin lành được truyền giao ở bên Hàn Quốc cũng vậy. 이 성경책을 가장 먼저 한국에 이렇게 가져오신 분이 토마스 선교사란 분이거든요. Nhà truyền giáo đầu tiên đã đem cuốn sách kinh thánh này đến với Hàn Quốc, đó là nhà truyền giáo tên là Thomas. 그분이 26살 때 순교했습니다. Nhưng mà nhà truyền giáo này thì đã tử vì đạo vào lúc 26 tuổi. 그때는 한국이 이 외국인들이 못 들어오게 이렇게 막을 때였습니다. Lúc bấy giờ là cái thời điểm mà Hàn Quốc ngăn chặn lại là không cho người nước ngoài vào nước của mình ạ. 천주교 믿는 사람들을 굉장히 핍박할 때였습니다. Và lúc bấy giờ là cái thời điểm là bắt bớ nghiêm trọng về những người theo Thiên Chúa. 그래서 그 토마스 선교사가 타고 온 제너럴 셔먼호라는 배를 사람들이 불태워버린 거예요. Thế nên là lúc bấy giờ thì trên cái con tàu mà nhà truyền giáo Thomas này đang đi như vậy thì người Hàn đã thiêu luôn cả cái tàu đấy. 그 토마스 선교사가 살아야 되니까 배 밖으로 나와야 되잖아요. Thế nên là nhà truyền giáo Thomas này để mình có thể sống sót thì phải ra khỏi cái tàu đấy đúng không ạ? 그때 본인이 가져온 한문으로 된 성경을 가지고 뛰어내립니다. Và lúc đó thì nhà Thomas này đã cầm cái kinh thánh mà viết bằng tiếng Hàn đó mà mình đang cầm đó, ôm lấy nó và nhảy ra bên ngoài tàu ạ. 그리고 자신에게 사형을 집행하는 그 사람에게 성경을 건네줘요. Rồi sau đó là đưa cái quyển sách kinh thánh bằng tiếng Hàn đó cho cái người mà đang chuẩn bị thi hành án là xử trả mình ấy, thi hành án với mình. 네. 근데 그분이 나중에 하나님을 믿게 됩니다. Và sau này thì cái người thi hành án đó thì đã nhận được đã tin vào Chúa. 원래 그 토마스라는 분은 중국에 전도하려고 오셨습니다. Vốn dĩ thì nhà truyền giáo Thomas này thì tính đi qua Trung Quốc để truyền giáo ạ. 근데 아내가 죽고요. Nhưng mà bởi vì là vợ của ông đã chết ạ. 아내가 죽기 전에 아예 유산을 하고요. Nên là trước khi chết. 아내가 죽기 전에 유산했어요, 유산. Trước khi chết thì sảy thai à? 네. Trước khi vợ của ông ấy chết thì đã bị sảy thai. 토마스 남편 입장에서 아버지 입장에서 얼마나 슬프고 힘들었겠어요. Thế lúc bấy giờ thì Thomas là một người chồng với cả là bố nữa như thế thì cảm thấy đau buồn biết bao. 그래서 자기 나라로 돌아간 게 아니고요. Rồi không phải là bởi vì như thế mà ông quay trở về quê hương của ông đâu ạ. 우리 한국인들을 위해서 Mà ông đã vì người Hàn Quốc 성경을 전해줬습니다. mà đã truyền giao kinh thánh cho Hàn Quốc ạ. 우리 믿음의 선진들은 그런 해산의 고통을 치르셨습니다. Các bậc tiền bối trong đức tin của chúng ta đã phải chịu cái sự đau đớn khi sinh nở như vậy. 그래서 내가 지금 여기 있는 거예요. Vậy nhờ vậy mà chúng ta mới có thể có ở đây được ạ. 누군가 해산의 고통을 치렀기 때문에요. Bởi vì nhờ ai đó đã chịu cái cơn đau đớn như sự sinh nở đó. 내가 구원받을 수 있도록 Để mình có thể nhận được sự cứu rỗi. 또 내가 교제 안에 붙을 수 있도록요. Để mình có thể gắn chặt vào trong sự thông công ạ. 그 고통 때문에 내가 여기 있는 거예요. Nhờ cái sự đau đớn mà họ đã phải chịu đó mà chúng ta mới có mặt ở đây. 생각을 해봅시다. Chúng ta hãy thử nghĩ mà xem. 내가 지금 여기 있다라는 것은 우리 어머니가 해산의 고통을 치르셨다라는 증거입니다.
Việc mà chúng ta đang có ở đây đó chính là cái bằng chứng cho thấy rằng mẹ của chúng ta đã phải chịu cái sự đau đớn khi sinh nở ra chúng ta. 그리고 나를 고생해서 길러주셨다라는 증거예요. Và cũng là cái bằng chứng cho thấy rằng là mẹ của chúng ta cũng đã vất vả khổ cực để nuôi lớn chúng ta. 근데 우리 어머니는 또 외할머니의 해산의 고통을 통해서 나오셨잖아요. Nhưng mà mẹ của chúng ta cũng là được sinh ra nhờ cái sự đau đớn của bà ngoại đã chịu, đúng không ạ? 외할머니가 그 고통을 치르셨기 때문에 우리 어머니도 엄마가 될 수 있었잖아요. Và nhờ bà ngoại đã phải chịu cái sự đau đớn như vậy nên là mẹ của chúng ta mới có thể trở thành mẹ của chúng ta như này. 마찬가지로 Tương tự như thế á, 예수님의 죽음으로 완성된 이 복음이요. tin lành mà Đức Chúa Giêsu đã hoàn tất bởi sự chết của Ngài 많은 사람들의 그 해산의 고통을 통해서 나에게까지 온 것입니다. thì cũng nhiều người đã phải chịu cái sự đau đớn như sự sinh đẻ đó để truyền ra tin lành đó, để tin lành đó được truyền ra đến tận chúng ta. 그래서 나를 통해서 누군가 구원을 받았다면 Thế nên nếu như mà thông qua mình mà ai đó đã nhận được sự cứu rỗi 내가 해산의 고통을 한 결과죠. thì đó chính là cái kết quả mà mình đã chịu cái sự đau đớn như sinh nở. 내가 그 영혼을 위해서 기도를 많이 했고 Điều đó minh chứng rằng mình cũng đã cầu nguyện nhiều cho linh hồn ấy. 찾아갔고 Mình cũng đã đi tìm gặp người ấy, 도와줬고 cũng đã giúp đỡ cho, 마음에 애를 썼고 rồi cũng đã dốc hết lòng, hết tâm của mình vào đó, 연락도 하고 cũng liên lạc với người ta. 그랬기 때문에 Bởi vì mình đã làm như vậy, 내가 그 사람도 구원받고 교제 안에 있을 수 있는 겁니다. nên là người đó mới có thể nhận được sự cứu rỗi và ở trong sự thành công trong hội thánh như này. 우리는 어떻습니까? Còn chúng ta thì sao? 만약에 나를 통해서 구원받는 역사가 없다면요. Giả sử nếu như mà thông qua mình đã không có cái công việc mà ai đó nhận được sự cứu rỗi xảy ra thông qua chúng ta, 내가 해산의 고통을 치르지 않은 것입니다. thì điều đó chứng tỏ rằng là chúng ta đang không có chịu cái sự đau đớn như sinh đẻ. 왜냐하면 생명은 반드시 해산의 고통을 통해 탄생하거든요. Bởi vì sinh mạng mới nhất định phải thông qua sự đau đớn khi sinh đẻ như vậy thì mới được chào đời ạ. 그러면 Nếu vậy thì 나를 통해서 구원받는 역사가 없을 때는 khi mà thông qua mình mà không có cái công việc ai đó nhận được sự cứu rỗi diễn ra 그 생명 탄생의 기쁨을 누릴 수가 없는 거예요. thì mình sẽ không thể nào mà được tận hưởng cái niềm vui khi một sự sống mới được sinh ra. 그 기쁨을 우리가 못 누리는 거예요. Và chúng ta không thể nào mà tận hưởng thụ được cái niềm vui ấy. 그러면 신앙생활이 더 힘들어질 수 있겠죠. Nếu vậy thì việc thực hiện đời sống đức tin sẽ có thể là trở nên mệt mỏi hơn ạ. 우리 형제자매님들 하루하루 사시는 게 얼마나 힘드십니까? Việc mà chúng ta sống từng ngày thôi cũng đã khổ sở biết bao rồi. 하루하루 거의 버티시는 거나 마찬가지죠. Mình đang sống giống như kiểu mình cố gắng để qua từng ngày một như vậy, đúng không ạ? 이유가 무엇입니까? Lý do là gì ạ? 우리가 왜 이 땅에 살고 있습니까? Tại sao chúng ta đang sống ở trên đất này? 그 생명 탄생의 기쁨 때문 아닙니까? Chẳng phải là chúng ta đang sống bởi vì cái niềm vui khi có sự sống mới được sinh ra hay sao? 나를 통해서 누군가 구원받는 그 역사를 보기 위함 아닙니까? Chẳng phải là chúng ta đang sống để có thể được chứng kiến cái và hưởng thụ được cái niềm vui khi mà ai đó nhận được sự cứu rỗi thông qua mình hay sao? 그러죠. Đúng không ạ? 근데 그러려면 Nếu mà muốn như vậy 우리가 지금보다는 더 노력해야 돼요. thì chúng ta cần phải cố gắng nỗ lực hơn so với hiện tại. 해산의 고통을 치러야 돼요. Chúng ta phải gánh chịu cái sự đau đớn như sinh nở. 그래야 우리가 생명 탄생의 기쁨을 같이 누릴 수 있습니다. Và như vậy thì chúng ta mới có thể hưởng thụ được cái niềm vui khi sinh đẻ. 이 빌립보서 4장의 Sách Philip ạ, 1절입니다. đoạn 4 câu 1 ạ. 같이 읽겠습니다. 빌립보서 4장 1절. Philip đoạn 4 câu 1 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 그러므로 나의 사랑하고 사모하는 형제들 나의 기쁨이요 멸류관인 사랑하는 자들아 이와 같이 주 안에 서라. 빌립보 교회 성도들은 사도 바울에게 기쁨이었습니다. Đối với sứ đồ Phaolô thì các thánh đồ ở thánh Philip là niềm vui của Phaolô ạ. 왜요? Tại sao? 이 빌립보 교회가 세워졌을 때요. Bởi vì khi mà hội thánh Philip được thành lập ạ, 바울은 해산하는 고통 그 이상의 고통을 당했습니다. thì Phaolô đã phải chịu cái sự đau đớn như sinh đẻ. 그 귀신 들린 여종을 이렇게 도와줘서 귀신을 쫓아내줬거든요, 바울이. Lúc bấy giờ thì Phaolô đã giúp đuổi quỷ ra khỏi con gái của người phụ nữ bị quỷ ám ạ. 네, 근데 그 귀신 들린 여종을 점을 치는 사람이었어요. Nhưng mà cái người phụ nữ mà bị quỷ ám đó là một người mà xem bói ạ. 지금도 점 쳐주는 사람 돈 벌잖아요. Đây là giúp cho kiếm tiền được. Ngay cả bây giờ cũng vậy. 주인에게. Ngay cả bây giờ thì những cái người mà xem bói thì cũng kiếm tiền cho chủ, đúng không ạ? 근데 이제 그 여종에게서 귀신이 나갔으니까요, 더 이상 점을 못 보는 것입니다. Nhưng mà bởi vì người nữ
ấy bây giờ không còn quỷ ám nữa, bởi vì Chúa đã đuổi quỷ ra khỏi người đấy rồi, nên không thể nào mà xem bói được, không thể kiếm tiền cho chủ nữa. 그 귀신 들린 여인의 주인들은 화가 났습니다. 돈을 못 버니까요. Thế là chủ của người nữ này thì không thể kiếm được tiền thêm nữa, nên là cảm thấy tức giận. 진짜 못됐죠. Thực sự rất là vô lại đúng không ạ? 사람을 도구로 생각하는 거잖아요. Tức là người chủ đấy coi con người như là cái công cụ. 그래서 그 사람들이 화가 나서 바울을 고소했습니다. Rồi cái người chủ đấy đã rất là tức giận rồi đã đi tố cáo Phaolô ạ. 그래서 바울은 감옥에 갔어요. Vậy nên là Phaolô mới đã bị nhốt vào trong tù ạ. 근데 감옥에서 기도하고 찬송을 합니다. Nhưng mà khi ở trong tù thì Phaolô đã cầu nguyện và ca ngợi Chúa. 그리고 그때 바울이 있던 감옥이 지진이 나서 감옥 문들이 다 열린 거예요. Rồi lúc bấy giờ thì động đất đã xảy ra nên là các cửa ngục mà Phaolô đang bị nhốt như vậy đều bị bật tung hết ra. 그걸 보고 그 빌립보 감옥 간수장이가 스스로 목숨을 끊으려고 했거든요. Khi mà nhìn thấy cái cảnh tượng như thế thì viên cai ngục ở Philip đó đã tính là tự tử ạ. 왜냐면 자기가 이제 그 죄인들의 형벌을 받아야 될 형편이 된 겁니다. Bởi vì các tù nhân đã bỏ chạy hết như vậy rồi thì là bản thân cai ngục là bây giờ là phải gánh chịu. 근데 바울 사도께서 그러시지 말라고. Nhưng mà Phaolô có bảo với viên cai ngục là đừng làm như vậy. 우리 여기 있다고. Chúng tôi vẫn còn ở đây. 결국 그 간수장이와 가족들이 구원을 받습니다. Và cuối cùng thì viên cai ngục và gia đình của ông đã nhận được sự cứu rỗi. 그러니까 이 빌립보 교회 성도들은요. Vậy nên là thánh đồ thánh Philip này 바울에 있어서 너무나 특별한 사람들이잖아요. đối với Phaolô họ là những người thực sự rất đặc biệt ạ. 근데 그들의 신앙이 성장을 해서 Nhưng mà họ đã tăng trưởng trong đức tin. 바울이 전도를 할 때 물질을 보내주고요. Rồi khi mà Phaolô đi truyền giảng ở đâu đó thì gửi vật chất cho Phaolô ạ. 더 나아가서 에바브로디도라는 사람까지 보내주거든요. Và tiến xa hơn nữa họ còn sai cả một người tên là Epaphroditus đi để hỗ trợ cho Phaolô ạ. 그러니까 바울이 그 돈 자체, 그 사람 자체가 고맙다기보다는 Là Phaolô thay vì là cảm biết ơn về cái vật chất cũng như là cái con người ấy thì 그 빌립보 교회 성도들이 구원을 받고 복음을 위해 희생하고 수고하는 그 모습이 얼마나 기뻤겠어요. thì Phaolô cảm thấy vui mừng biết bao nhiêu về cái hình ảnh mà các thánh đồ ở thánh Philip đó đang chịu hy sinh như thế vậy để vì tin lành ạ. 우리도 그러잖아요. Chứ phải chúng ta cũng như thế hay sao? 어떤 형제자매님들이 복음을 위해 수고하시고 희생하시는 모습을 보면 힘이 납니다. Khi mà chúng ta nhìn thấy hình ảnh của anh chị em nào đó chịu vất vả, khổ cực, hy sinh vì tin lành như vậy thì chúng ta cũng được tiếp thêm sức đúng không ạ? 기쁩니다. Chúng ta cũng cảm thấy vui ạ. 근데 반대로 Nhưng mà ngược lại, 지난주에 말씀드린 것처럼 giống như tuần trước thầy đã chia sẻ, 우리가 복음을 위해 이렇게 모였는데요. chúng ta nhóm lại vì tin lành như thế này, 그럼 복음에 대한 전하려는 열정이 안 보이고 nhưng mà lại không nhìn thấy cái sự nhiệt huyết muốn truyền giao tin lành ở trong nhau, 그런 얘기는 안 하시고 rồi cũng chẳng nói gì cái việc truyền giảng gì hết. 그러면 낙심할 수도 있잖아요. Thế thì mình có thể cảm thấy nản lòng đúng không ạ? 근데 바울에게는 Nhưng mà đối với Phaolô ạ, 이 빌립보 교회 성도들이 정말 자기의 기쁨이었습니다. các thánh đồ thánh Philip thực sự là niềm vui của Phaolô ạ. 우리 어머님들, 부모님들 잘 아실 것 같아요. Và những ông bố bà mẹ thì biết rõ điều này. 내 자녀가 Con cái của mình 나에게 선물을 줍니다. tặng quà cho mình. 근데 사실 그 선물 살 돈은 다 부모님이 준 거거든요. Nhưng mà sự thật thì cái tiền mà con cái mua quà để tặng cho mình đó cũng là tiền mình cho nó thôi. 그래도 부모님은 Nhưng 기쁘시잖아요. mà dù vậy thì bố mẹ vẫn cảm thấy vui đúng không ạ? 그 마음 때문에. Bởi vì tấm lòng của con ạ. 여러분 우리는 어떻습니까? Còn chúng ta thì thế nào ạ? 우리도 이 기쁨을 누려야 되지 Chẳng phải 않겠습니까? chúng ta cũng cần phải tận hưởng được cái niềm vui này hay sao? 그러려면요. Để được như thế á, 우리도 해산의 고통을 치러야 thì 합니다. chúng ta cũng phải chịu cái sự đau đớn như sinh nở ạ. 그러지 않으면 Bởi vì nếu không ạ, 우리는 생명탄생의 기쁨을 볼 수가 없어요. chúng ta sẽ không thể nhìn thấy được cái hình ảnh sự sống mới được sinh ra. 하나님은 단 한 번도 그 당신의 그 기준을 낮추시지 않으십니다. Đức Chúa Trời chưa bao giờ hạ thấp tiêu chuẩn của Ngài xuống ạ. 우리가 그 하나님 기준에 맞춰야 되는 거예요. Thế nên chúng ta cần phải làm sao để cho mình đạt tới cái tiêu chuẩn của Đức Chúa Trời. 우리가 그 말씀에 맞춰야 되는 거예요. Chúng ta cần phải khiến cho mình thuận phục theo khớp với cái lời của Chúa. 물론 힘들죠. Tuy nhiên thì khó ạ. 어렵죠. Khó ạ. 말씀 안 듣겠다고 하는 사람에게 다시 복음 전하는 거 용기가 필요합니다. Để có thể truyền giao lại tin lành dù những cái người mà đã từ chối là không nghe bài giảng đó thì cũng cần dũng khí ạ. 나를 핍박하는 사람에게 복음 전하기 위해서는 용기가 필요합니다. Để có thể truyền giảng cho cái người mà bắt bớ mình thì cũng cần dũng khí ạ. 관심 없는 사람에게 복음 전하기가 쉽지 않습니다. Truyền giao tin lành cho cái người không quan tâm thì cũng không hề dễ ạ. 그렇다고 우리가 포기하거나 낙망하면요. Nhưng mà bởi vì như vậy mà chúng ta lại nản lòng rồi từ bỏ thì sao?
예, 생명 탄생의 기쁨은 없는 thì 것입니다. chúng ta sẽ không có được cái niềm vui khi một sự sống mới được sinh ra. 여러분, 생명 탄생의 기쁨은 너무나 신비한 것 같아요. Thưa mọi người, cái niềm vui của một sự sống mới sinh ra nó rất là thần kỳ ạ. 이 가정에 아이가 태어나잖아요. Khi mà ở trong một gia đình mà em bé được chào đời ạ, 그냥 그 아이 자체로도 가족 모두가 좋아합니다. thì chỉ với hình ảnh của em bé như vậy thôi là cả gia đình cảm thấy vui rồi ạ. 그냥 가만히 있는데 보면서 그냥 좋아하시잖아요, 다들. Tức là em bé chỉ có ngồi im như vậy thôi, cũng chẳng làm gì đâu, nhưng mà gia đình nhìn vào cũng cảm thấy vui, đúng không ạ? 예? 죄송합니다. 똥 싸도 좋아요. 아이고 똥 잘 쌌네. Rồi thậm chí là dù là em bé có ý đùn đi chăng nữa thì cả nhà vẫn cảm thấy vui, xong rồi cũng bảo là ôi bị ý đùn rồi này. 우리 할아버지 할머니들은 손자 손녀의 그 사진을 카톡에 올리기도 하고요. Rồi những ông bà mà có cháu rồi ấy, thì cũng chụp ảnh của cháu mình đăng lên trên Facebook. 그 존재 자체로 기쁜 것입니다. Kiểu chính cái hình ảnh của cháu mình, con mình như vậy thôi là đã cảm thấy vui rồi ạ. 우리도 그렇죠. Chúng ta cũng thế, đúng không ạ? 정말 한 사람이 구원을 받는다면, Thực sự nếu như một người nhận được sự cứu rỗi 그 구원받은 사람이 믿음의 간증을 한다면요, và người đã nhận được sự cứu rỗi ấy làm chứng về đức tin ạ, 우리는 그동안에 했던 모든 고생과 수고를 잊을 수 있을 thì 것입니다. chúng ta có thể quên hết đi những cái sự đau đớn, khổ cực, hy sinh mà khổ nạn mình đã phải chịu trong thời gian qua. 사람 난 기쁨을 인해서 그 해산의 고통을 잊는다고 말씀하셨잖아요. Chứ phải Chúa đã nói rằng cái niềm vui cái niềm vui khi mà một sinh mạng mới, sự sống mới sinh ra còn hơn cả cái niềm vui khi sinh nở ạ. 복음은 반드시 희생과 수고로 전해집니다. Tin lành nhất định sẽ được truyền giao thông qua cái sự hy sinh và vất vả. 그러니까 복음을 전하다 보면요, Khi mà truyền giao tin lành ạ, 억울하지만 참아야 될 때가 있습니다. cũng có những lúc mà mặc dù mình cảm thấy oan nhưng mà mình vẫn phải nhịn ạ. 화가 나지만 잠잠해야 될 때도 있습니다. Rồi cũng có những lúc mà đáng ra là phải tức giận đấy, nhưng mà mình cũng phải kiểu bình tĩnh lại. 힘들지만 견뎌야 될 때도 있습니다. Rồi cũng có những cái lúc mà khó nhưng mà mình vẫn phải chịu đựng ạ. 가족이 핍박을 할 때, Khi mà gia đình mình bắt bớ này, 전혀 관심이 없을 때에 hoặc là khi mà họ chẳng quan tâm gì cả, 우리 너무 힘들잖아요. thì chúng ta sẽ cảm thấy rất là mệt mỏi, đúng không ạ? 그런데 그 고통이 있어야 생명이 탄생한다는 것을 기억합시다. Nhưng mà chúng ta nhất định phải ghi nhớ rằng phải trải qua cái sự đau đớn đó thì một sự sống mới mới được sinh ra. 해산의 고통은 얼마 되지 않습니다. Và cái sự đau đớn khi mà sinh đẻ thì nó không có kéo dài lâu ạ. 기간이요. 그 기간이. Cái thời gian đấy nó không lâu ạ. 근데 그 아이가 태어났을 때 아이를 통해 누리는 기쁨은 70년, 80년 아니 평생 가잖아요. Nhưng cái niềm vui mà tận hưởng được khi mà sau khi em bé sinh ra không phải là mấy năm mà ngắn ngủi như thế, mà nó mấy chục năm, 70 năm, hết cả cuộc đời, đúng không ạ? 죄는요, Tội lỗi ạ. 처음에 즐거움을 주지만 Mặc dù ban đầu nó đem lại 나중엔 vui, 고통입니다. nhưng mà sau này là sự đau đớn ạ. 복음을 위한 수고는요, Và sự vất vả vì tin lành thì sao? 당장은 힘들고 Có thể là hiện tại thì sẽ cảm thấy mệt mỏi, 어렵고 khó, 눈물도 나지만요, cũng có khi là rơi nước mắt ạ. 생명의 구원을 받으면 Nhưng mà khi mà nhận được khi mà có nhận được một sự sống mới rồi 그 기쁨을 영원히 누릴 수 있는 거예요. thì cái niềm vui ấy có thể hưởng thụ mãi mãi ạ. 영원히요. Mãi mãi ạ. 우리는 무엇을 위해 수고해야 되겠습니까? Thì chúng ta phải chịu vất vả vì điều gì ạ? 우리는 무엇을 위해서 고통을 받아야겠습니까? Chúng ta phải chịu đau đớn vì điều gì đấy ạ? 예, 우리도 복음을 위해서 더 고통을 치러야만 합니다. Thì chúng ta cũng phải chịu cái sự đau đớn nhiều hơn nữa vì tin lành ạ. 우리 학예 수양회를 앞두고 있습니다. Chúng ta thì đang đứng trước hội tu dưỡng mùa hè rồi ạ. 전도가 쉽지 않죠. Chuyên giảng thì không hề dễ ạ. 그래도 아직 시간이 남았습니다. Nhưng mà dù vậy vẫn còn thời gian ạ. 한 번 더 가서 전해보고요. Thì chúng ta hãy thử đi để truyền giảng thêm một lần nữa. 한 번 더 가서 권해보는 겁니다. Rồi hãy đi và khuyên thêm một lần nữa. 아니, 두 번, 세 번 더 갈 수도 있어요. Hoặc là có thể thêm đi 2-3 lần nữa. 그리고 이제 수양회가 시작되면 Rồi khi mà hội tu dưỡng mùa hè bắt đầu ạ, 아무래도 우리는 더 많은 수고를 감당을 해야 되겠죠. thì dẫu sao thì chúng ta cũng phải chịu sự vất vả nhiều hơn nữa, đúng không ạ? 그러죠? Đúng không ạ? 말씀 들으러 오신 분들이 최대한 편안하게 말씀 들으실 수 있도록요. Chúng ta làm sao để cho những người mới đến nghe bài giảng họ có thể nghe thoải mái nhất ạ? 그 모습이 우리의 기쁨이잖아요. Và cái hình ảnh đó chính là cái niềm vui cho chúng ta, đúng không ạ? 그래서 그분들이 구원을 받는다면 Thế nên là nếu như mà những người mới đấy mà họ nhận được sự cứu rỗi 우리는 너무나 기쁠 것입니다. thì chúng ta sẽ cảm thấy rất là vui mừng. 요한복음 12장 Sách Giăng đoạn 12 24절입니다. Giăng đoạn 12 câu 24 ạ.
같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 내가 진실로 진실로 너희에게 이르노니 한 알의 밀이 땅에 떨어져 죽지 아니하면 한 알 그대로 있고 죽으면 많은 열매를 맺느니라. 예, 예수님께서 진실로 진실로 두 번을 말씀하실 때는 정말 중요한 내용입니다. Khi mà Đức Chúa Giêsu đã nhấn mạnh những hai lần rằng thật như thế vậy thì đây là một cái nội dung rất là quan trọng. 한 알의 밀이 땅에 떨어져서 죽어야 많은 열매를 맺는다. Cái hạt lúa mì đó phải rơi xuống đất rồi chết đi thì mới kết nhiều quả. 예수님이 이 말씀대로 Và đúng như lời Kinh Thánh này ạ, 이 땅에 오셔서 십자가에서 죽으셨습니다. thì Đức Chúa Giêsu Ngài đã đến trên đất này rồi chết trên thập tự giá 그래서 수많은 그리스도인들이 하나님의 자녀로 탄생했어요. và đã sinh ra nhiều cơ đốc nhân trở thành con cái của Đức Chúa Trời ạ. 예, 이건 영적인 법칙입니다. Đây chính là cái quy tắc thuộc linh ạ. 내가 죽어야 Mình phải chết 어디선가 생명 탄생의 역사가 있는 thì 거예요. ở đâu đó mới xuất hiện cái công việc sinh mạng mới được sinh ra. 예, 저도 이 말씀 준비하면서 회개했습니다. Và khi mà chuẩn bị bài giảng ngày hôm nay thì thầy cũng đã ăn năn ạ. 내가 더 죽지 않았다. Mình đã không có chết thêm, 내가 고통을 더 치르지 않았다. mình đã không có chịu sự đau đớn thêm. 그래서 우리가 Vậy nên là chúng ta 정말 한 번뿐인 인생이잖아요. thực sự là cuộc đời của chúng ta chỉ có một lần thôi ạ. 우리를 통해서 많은 영혼들이 구원을 받아서 하나님이 기뻐하시고 우리가 기뻐할 수 있도록 더욱 고생을 자처해야 되겠습니다. Nên là hy vọng là chúng ta có thể cùng nhau chịu vất vả, khổ sở, hy sinh hơn nữa để thông qua chúng ta sẽ có nhiều linh hồn hơn nữa nhận được sự cứu rỗi ạ. 기독교 역사상 유명했던 한 분이 있는데 그분의 이름이 진젠도르프 백작입니다. Trong lịch sử của Cơ đốc giáo thì có một cái người tên là Chin Chon Dok, là một người nổi tiếng ạ. 그분이 그렇게 신앙생활을 열심히 하시던 분은 아니었는데요. Vốn dĩ ông ấy thì không phải là một người thực hiện đời sống đức tin chăm chỉ đâu ạ. 어느 날 박물관에서 한 그림을 보게 됩니다. Tự nhiên một ngày nào ông đi vào cái bảo tàng và có nhìn thấy một bức tranh ạ. 예수님 얼굴이 그려져 있었습니다. Và trên bức tranh đấy thì có vẽ gương mặt của Đức Chúa Giêsu ạ. 근데 그 밑에 한 글귀가 적혀 있었거든요. Nhưng mà bên dưới thì có ghi một dòng chữ ạ. 진젠도르프 백작이 그 글귀를 읽고 그 자리에서 무릎을 꿇고 울었답니다. Và bá tước Chin Chon Dok đó sau khi mà đọc cái câu chữ đấy á, thì đã ngã quỵ xuống dưới bức tranh ấy ạ. 그 문구는요. Và câu đấy là gì ạ? 나는 너를 위해 죽었건만 너 나 위해 무엇을 하느냐. Ta đã chết vì con, còn con đang làm gì vì ta? 그 일을 계기로 진젠도르프의 삶은 완전히 바뀌었습니다. Và qua cái dịp đó thì đời sống cũng như là tấm lòng của bá tước Chin Chon Dok này đã hoàn toàn thay đổi. 백작이니까 돈이 많았을 거 아니에요. Bởi vì là bá tước nên là ông ấy có rất là nhiều tiền đúng không ạ? 자기 땅에 그 핍박을 받는 기독교인들을 이렇게 와서 살게 도움을 줬고요. Rồi đất đai mà ông có thì ông đã giúp đỡ cho những cơ đốc nhân bị bắt bớ đó được đi vào vùng đất đấy để sống được ở đó. 해외에 이제 복음 전하러 가는 선교사들 그들에게 경제적인 지원과 후원을 아끼지 않았답니다. Rồi ông cũng đã không tiếc hỗ trợ viện trợ những cái vật chất tiền tài cho các nhà truyền giáo đi truyền giảng ở nước ngoài. 지금 주님께서 우리 각자에게 그 말씀을 하고 계십니다. Và bây giờ ông vậy Chúa cũng đang nói cái lời như thế này với từng người chúng ta. 나 너 위해 죽었건만 Ta đã chết vì con. 너 나 위해 무엇을 하려느냐. Còn con đang làm gì vì ta? 우리의 삶으로 대답을 해야 되겠습니다. Chúng ta cần phải trả lời Chúa bằng chính cái đời sống của mình. 생명은 반드시 해산의 수고를 통해서 탄생합니다. Sự sống nhất định sẽ được sinh ra qua cái sự đau đớn, vất vả, hy sinh ạ. 근데 고통에서 끝나는 게 아니고요. Nhưng mà không phải chỉ kết thúc ở sự đau đớn ấy ạ. 그 이후에 사람 난 기쁨을 우리가 누릴 수 있습니다. Mà sau đó chúng ta có thể tận hưởng được cái niềm vui khi mà một sự sống được sinh ra. 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cầu nguyện kết thúc ạ. 하나님 참으로 감사드립니다. Đức Chúa Trời, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa. 예수님의 그 십자가의 고통으로 저희 모든 죄를 깨끗이 씻어 주심에 참으로 Chúng 감사드립니다. con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì thông qua huyết báu của Đức Chúa Giêsu mà Ngài đã tẩy sạch hết mọi tội lỗi của chúng con. 또 하나님께서 하나님의 사람들을 통해 이 복음을 저에게까지 전해 주심도 감사드립니다. Chúa, chúng con dâng lời cảm tạ Chúa vì Ngài đã thông qua nhiều cái sự đau đớn của nhiều người của Đức Trời đã chịu hy sinh như vậy mà tin lành này đã được đến với chúng con. 저희도 그 놀라운 사랑과 희생에 반응하며 보답하길 원합니다. Chúa, chúng con cũng mong muốn chúng con có thể phản ứng lại cái tình yêu và sự hy sinh lớn lao đấy. 복음을 위한 삶, 복음을 위해 협력하는
합당한 삶이 될 수 있도록 저희를 도와주시옵소서. Chúa ngài cũng giúp đỡ chúng con để chúng con có thể sống một cái đời sống báo đáp ân điển, sống vì tin lành và sống báo đáp ân điển của Chúa. 이번 수양회 때 새로 오신 분들 모두가 구원받을 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ngài giúp đỡ để tất cả những người mới tham gia hội tu dưỡng mùa hè năm nay đều có thể nhận được sự cứu rỗi. 구원에 확신이 없는 분들 구원에 확실한 믿음을 가질 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để những ai chưa có cái niềm sự chắc chắn về sự cứu rỗi ấy, thì thông qua điều này có thể chắc chắn nhận được sự cứu rỗi. 또 구원받은 성도들의 마음에 주님의 복음으로 뜨거운 마음을 불러일으켜 주시옵소서. Rồi những anh chị em đã nhận được sự cứu rỗi rồi thì nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để thông qua tin lành của Ngài mà tấm lòng của các anh chị em sẽ được có thôi thúc nóng bỏng hơn vì tin lành. 그래서 육체의 남은 때 주님의 영광과 기쁨을 위해 살아갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Chúa ngài cũng dẫn dắt để trong phần đời còn lại này các anh chị em cũng có thể sống nhiệt huyết hơn nữa vì tin lành của Chúa. 이를 위해 주께서 앞서 행해 주시고 함께하여 주시옵소서. Xin Chúa ngài hãy đi trước và giúp đỡ chúng con làm công việc của Ngài. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.